다시 만나 뵙게 돼서 Rất vui 반갑습니다. khi được gặp lại mọi người ạ. 박수 치시는 건가요? Mọi người. 아, 감사합니다. Dạ vâng, xin cảm ơn ạ. 예, 어제 우리가 이스라엘에 대해서 배웠는데요. Ngày hôm qua thì chúng ta đã cùng học về dân Israel ạ. 예, 이스라엘 역사가 미리 성경에 쓰여져 있다고 말씀드렸습니다. Như thầy đã chia sẻ là lịch sử của dân Israel đã được ghi chép trước ở trong sách Kinh Thánh ạ. 그래서 오늘은 Và ngày hôm nay ạ, 이제 우리 시대에 이루어진 일들에 대해서 좀 생각해 볼 겁니다. chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến những việc xảy ra ở trong thời đại của chúng ta. 예, 그래서 지금까지 잘 못 들으신 분도 있죠. Cũng có những quý vị là chưa nghe tốt cho đến ngày hôm nay đúng không ạ? 그죠? 핸드폰 많이 보시고. Có khi là nhiều khi là trong giờ nghe cứ xem điện thoại ạ. 오늘 말씀을 잘 들어보시면은 Nhưng mà nếu như mà ngày hôm nay chúng ta nghe bài giảng thật là tốt ạ, 이 thật là kỹ ạ, 성경이 사실이라는 것을 확인하실 수가 있습니다. thì chúng ta có thể xác minh được rằng sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 잘 한번 들어보세요. 오늘은 Bởi vậy nên rất kính mong rằng ngày hôm nay mọi người hãy lắng nghe thật tốt nha. 같이 기도하고 Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt 시작하겠습니다. đầu ạ. 우주 만물을 창조하시고 인간의 역사를 다스리시며 주관하시는 하나님 아버지 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo vũ trụ, cai quản và chủ quản nhân loại. 또 한 주간 성경 강연의 말씀을 통해서 살아계신 하나님을 알 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua một tuần học về sách Kinh Thánh, chúng con có thể biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 오늘 이스라엘 역사를 배우고 또 우리 시대에 이루어지는 많은 예언의 말씀들을 살펴보면서 또 성경을 확인할 수 있도록 도와주시옵소서. Đặc biệt ngày hôm nay chúng con sẽ cùng học và kiểm tra những lời tiên tri được ghi chép về thời đại của chúng con đã được ứng nghiệm như thế nào. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 에스겔 37장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đoạn 37 ạ. 에스겔 Ê-xê-chiên 37장입니다. đoạn 37 ạ. 이절 Câu 2 ạ. 나를 그 뼈 사방으로 지나게 하시기로 본즉 그 골짜기 지면에 뼈가 심이 많고 아주 말랐더라. Ngài dẫn tôi đi vòng quanh những hài cốt ấy, kia có rất nhiều hài cốt trong thung lũng đó và các hài cốt ấy rất khô. 예. 이 말씀은 이따가 설명드리고요. Một lát nữa thầy sẽ giải thích cái nội dung của câu này ạ. 자, 우리가 화요일부터 이 말씀을 배웠습니다. Từ ngày hôm thứ ba chúng ta đã cùng nghe giải thích về câu Kinh Thánh này ạ. 나 여호와가 말하노니 너희 우상들은 소송을 일으키라. Đức Giê-hô-va phán, hãy trình bày vụ kiện của các ngươi, 너희는 확실한 증거를 보이라. hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 예, 재판장에서 필요한 것은 Điều cần thiết ở trong một phiên tòa 확실한 증거입니다. đó chính là chứng cứ rõ ràng ạ. 예, 어느 날 집에 들어와 보니까 Một ngày nọ mình đi về nhà, 집이 어지럽혀 있습니다. mình thấy là nhà cửa đồ đạc lộn xộn hết lên ạ. 분명히 도둑이 들은 거예요. Rõ ràng là có trộm đã đi vào nhà. 예, 그런데 다행히도 Tuy nhiên may mắn thay ạ, 증거가 남았습니다. là còn để lại chứng cứ ở trong nhà. 지문도 남았고요. Ở trên cửa còn vân tay ạ. 예, 피도 묻어 있고요. Máu vẫn còn dính ở trên nhà 예, 발자국도 và 남았습니다. để lại vết dấu chân ạ. 그럼 이건 확실한 증거죠. Và đây là những cái chứng cứ rất rõ ràng đúng không ạ? 그래서 범인을 찾을 수가 있는 Bởi 거예요. vậy nhờ đó mà người ta có thể tìm thấy thủ phạm ạ. 예, 범인이 너무 잘생겼죠? Thủ phạm rất đẹp trai đúng không ạ? 예. 자, 우리가 Và chúng ta 어제 AD 70년에 예루살렘이 멸망한 사건들을 살펴보았습니다. đã cùng xem xét cái sự kiện là Israel đã bị diệt vong vào từ năm 70 sau công nguyên ạ. 그리고 135년에는 Và đến năm 135 sau công nguyên ạ. 이스라엘 땅에 살던 모든 유대인들이 전 세계로 흩어졌습니다. Tất cả người Do Thái sống ở Israel đã bị phân tán ra khắp các nơi ở trên thế giới ạ. 이 모든 것은 성경에 예언되어 있었죠. Và tất cả những điều này đã được tiên tri ở trong sách Kinh Thánh đúng không ạ? 예, 에스겔서는 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên, 지금으로부터 2600년 전이고요. sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên được ghi chép cách đây 2600 năm trước ạ. 예, 예루살렘이 멸망하기 전 600년 전입니다. Nội dung này được ghi chép trước khi cả Jerusalem bị hủy diệt 600 năm trước ạ. 여기에 망할 거라는 것이 그대로 예언돼 있고 Ở trong này có tiên tri rằng họ sẽ bị diệt vong ạ.
뿐만 아니라 Và không chỉ vậy ạ, 예, 완전히 망했던 그 민족이 회복될 것도 기록돼 있습니다. ở trong này còn tiên tri cả về việc đó là một dân hoàn toàn bị diệt vong đó sẽ được hồi phục ạ. 예, 그 회복의 내용은 아주 구체적으로 기록돼 있어요. Và nội dung mà dân Israel được hồi phục cũng được ghi chép một cách rất chi tiết ạ. 땅이 회복이 될 겁니다. Đất đai của họ sẽ được hồi phục ạ. 군사적으로 강국이 될 겁니다. Về mặt quân sự thì họ được trở thành cường quốc ạ. 또 민족이 회복이 되는데 Và dân tộc của họ sẽ được hồi phục ạ. 부한 나라가 된다는 거죠. Sẽ trở thành một quốc gia giàu có ạ. 그리고 머리가 되고 꼬리가 되지 않게 하시며 Và Đức Chúa Trời sẽ khiến cho họ trở thành đầu chứ không trở thành cuối ạ. 그래서 이 모든 환란을 통과한 후에는 Và sau khi mà họ vượt qua tất cả những cái hoạn nạn này 이스라엘이 독립할 것이고 thì Israel sẽ được độc lập 그리고 초강대국이 될 것이다 예언돼 và sẽ 있어요. trở thành siêu cường quốc ạ. 왜 미래의 일을 보여주십니까? Tại vì sao ở trong Kinh Thánh lại cho biết trước về những chuyện tương lai ạ? 일이 이루기 전에 너희에게 말한 것은 예언한 것은 이유는 Bây giờ ta nói điều này tức là những lời tiên tri để cho trước khi những việc đó xảy ra, 일이 그대로 이루어질 때에 để khi mà những việc này nó xảy ra 믿게 하려 함이니라. thì chúng ta có thể nhìn vào đó và tin được ạ. 예수님이 그렇게 말씀하신 거예요. Ở đây Đức Chúa Giêsu đã nói như thế này ạ. 장차 당할 일을 우리에게 진술하라. Ở đây có nói rằng hãy nói những điều sẽ xảy đến ạ. 장래사를 보이며 후래사를 진술하라. Những gì sắp xảy đến và những việc sẽ xảy đến sau này. 성경에는 예언이 3분의 1 기록돼 있다고 그랬는데요. Như thầy đã nói ạ, 1/3 nội dung ở trong sách Kinh Thánh là những lời tiên tri ạ. 가까운 미래의 일도 기록이 돼 있고 Ở trong sách Kinh Thánh cũng ghi chép về những tương lai gần ạ. 수천 년 뒤의 일도 기록이 돼 있는 Và 거예요. ở trong sách Kinh Thánh cũng ghi chép về những chuyện sẽ xảy ra ở hàng nghìn năm sau ạ. 장차 당할 일을 기록하라. Hãy nói về những điều sẽ xảy đến, 장래사를 기록하라. những gì sắp xảy đến 가까운 미래요. là những tương lai gần ạ. 후래사. Hay những việc sẽ xảy đến sau này ạ. 먼 미래이고 Tức là ở đây nói về những chuyện tương lai xa ạ. 뿐만 아니라 Và không chỉ vậy ạ. 역사가 끝난 이후의 일도 기록이 돼 있고 Ghi chép cả được về những việc sau khi kết thúc của lịch sử nhân loại ạ. 우리 사람의 사후의 일도 기록이 돼 있는 거예요. Và phải ghi chép được cả những việc xảy ra sau khi chúng ta chết đi ạ. 자, 하나님이 에스겔에게 아까 우리 에스겔 37장 찾았습니다. Đức Chúa Trời có phán với Ê-xê-chiên giống như nội dung ở trong Ê-xê-chiên đoạn 37 vừa rồi chúng ta xem ạ. 이런 골짜기 가운데 많은 뼈들을 보여주셨어요. Đức Chúa Trời đã cho Ê-xê-chiên thấy rất nhiều những hài cốt ạ. 그리고 뼈가 심이 많고 말랐다라는 것은 Và những hài cốt này rất khô ạ. 많은 사람이 죽었다는 겁니다. Nhiều hài cốt có nghĩa là đã có nhiều người chết ạ. 또 죽은 지 오래됐다는 얘기예요. Và rất khô ở đây mang theo ý nghĩa là đã chết rất lâu rồi ạ. 하나님이 에스겔에게 이렇게 Và 물어보셨습니다. lúc này Đức Chúa Trời có hỏi Ê-xê-chiên rằng: 인자야 이 뼈들이 능히 살겠느냐? hỡi con người, những hài cốt này có thể sống chăng? 예, 어떻게 살아요? Làm thế nào mà hài cốt có thể sống được ạ? 예, 그런데 하나님이 Tuy 말씀하시니까 nhiên vì Đức Chúa Trời phán ạ, 이 뼈들이 서로 움직이면서 thì lúc này những xương cốt đó bắt đầu ghép lại với nhau 극히 큰 군대가 되는 겁니다. và trở thành một đội quân rất lớn ạ. 생기가 그 뼈들에게 들어가매 Chúng sống và đứng dậy trên chân mình, 그들이 살아 일어서는데 극히 큰 군대더라. hợp thành một đạo quân rất lớn. 예, 누가 이걸 영상으로 만들었더라고요. Đã có ai đó làm lại nội dung này qua một video ạ. 보겠습니다. Chúng ta cùng xem ạ. Tay của Đức Giê-hô-va đặt trên tôi. Ngài dắt tôi ra bởi thần Đức Giê-hô-va và đặt tôi giữa thung lũng. Thung lũng ấy đầy những hài cốt. Ngài dẫn tôi đi vòng quanh những hài cốt ấy. Kìa, có rất nhiều hài cốt trong thung lũng đó, và các hài cốt ấy rất khô. Ngài phán với tôi rằng: hỡi con người, những hài cốt này có thể sống chăng? Tôi thưa: lạy Chúa Giê-hô-va, chính Chúa biết điều đó. Ngài lại phán với tôi: hãy nói tiên tri về hài cốt ấy và bảo chúng: hỡi hài cốt khô, hãy nghe lời Đức Giê-hô-va. Chúa Giê-hô-va phán với những hài cốt ấy rằng: này, ta sẽ phú hơi thở vào trong các ngươi, và các ngươi sẽ sống, rồi các ngươi sẽ biết ta là Đức Giê-hô-va. Vậy tôi nói tiên tri như Ngài đã phán dặn. Khi tôi đang nói tiên tri thì có tiếng động mạnh và những xương hợp lại, giáp thành từng bộ với nhau. Tôi nhìn thấy gân và thịt sinh ra trên những xương ấy, có da bao bọc nhưng không có hơi thở ở trong. Bấy giờ Ngài phán với tôi: hỡi con người, hãy nói tiên tri cùng gió.
hãy nói tiên tri và bảo gió rằng, Chúa Giê-hô-va phán, hỡi hơi thở, hãy đến từ gió bốn phương và thở trên những người bị giết chết để chúng được sống. Vậy tôi nói tiên tri như Ngài đã phán dặn, và hơi thở đi vào trong chúng sống và đứng dậy trên chân mình, hợp thành một đạo quân rất lớn. 잘 만들었죠. Một video làm rất là tốt đúng không ạ? 근데 마지막에 군대가 나와야 되는데 아쉬워요. Nhưng mà có một cái rất là tiếc ở đây, đáng nhẽ đoạn cuối là phải có một đạo quân xuất hiện này. 예. 자, 이 환상이 어떤 의미를 갖고 Nói 있을까요? chung ạ, một cái khải tượng này mang theo ý nghĩa gì đây ạ? 여기 에스겔 37장 Ở trong Ê-xê-chiên đoạn 37, 11절을 보세요. câu 11절. 11 chúng ta cùng nhìn vào ạ. 또 내게 이르시되 인자야 이 뼈들은 이스라엘 온 족속이라. Ngài phán với tôi, hỡi con người, những hài cốt này là cả nhà Israel. 이 뼈가 상징하는 것은 뭐냐면 Hài cốt này là tượng trưng cho gì ạ? 완전히 멸망했던 이스라엘 유대인들을 가리키는 거예요. Những hài cốt khô này là tượng trưng cho dân Israel, một dân tưởng chừng như hoàn toàn đã bị diệt vong. 인자야 이 뼈들은 이스라엘 온 족속이라. Hỡi con người, những hài cốt này là cả nhà Israel. 예, 진짜 끔찍하게 죽었잖아요. Israel đã bị chết một cách rất kinh khủng đúng không ạ? 자, 이 이스라엘이 이렇게 얘기합니다. Dân Israel còn nói như thế này ạ. 우리의 소망은 없어졌으니 우리는 다 멸절되었다 하느니라. Niềm hy vọng chúng tôi đã mất, chúng tôi bị diệt sạch. 예, 멸절은 완전히 망해서 없어졌다는 Bị diệt 뜻입니다. sạch có nghĩa là đã hoàn toàn biến mất, không còn nữa à? 너희 무덤을 열고 거기서 나오게 하고. Nhưng Đức Chúa Trời phán rằng ta sẽ mở mồ mả các ngươi, làm cho các ngươi ra khỏi mồ mả, 이스라엘 땅으로 들어가게 하리라. và ta sẽ đem các ngươi về trong đất của Israel. 무덤에는 누가 들어갑니까? Mộ là nơi để cái gì ạ? 죽은 사람 들어가는 거예요. Để những người chết ở trong đó đúng không ạ? 이스라엘 민족은 완전히 죽은 민족이 됐습니다. Dân Israel đã hoàn toàn trở thành một dân chết chóc ạ. 그런데 Tuy nhiên, 무덤을 열고 나와요? mở mộ ra và cho họ ra. 부활한다는 거예요. Ở đây ý nghĩa về việc là Đức Chúa Trời làm cho họ được 그리고 phục hồi ạ. 어디로 들어가요? Và sẽ đem họ về đâu ạ? 이스라엘 땅으로 들어가게 하리라. Câu Kinh Thánh này đã nói là đem họ về đất của họ là Israel ạ. 네, 이게 2600년 전 예언이에요. Lời tiên tri này đã được tiên tri cách đây 2.600 năm trước 우리 ạ. 시대는 이것이 다 이루어졌습니다. Và điều này đã được ứng nghiệm trong thời đại của chúng ta. Một quốc gia đã biến mất khỏi trái đất sau khi bị đế quốc La Mã hủy diệt vào năm 70 sau công nguyên. Sau đó, trong suốt 1.900 năm, dân tộc này đã phải chịu vô vàn đau khổ, áp bức và lưu đày khắp thế giới. Thế nhưng, vào năm 1948, Israel đã tái thiết nền độc lập của mình. Sự kiện giành lại độc lập sau 1.900 năm được coi là một kỳ tích chưa từng có trong lịch sử nhân loại, và thế giới gọi lịch sử của Israel là một phép màu. Rốt cuộc, điều gì đã khiến sự độc lập của Israel trở thành hiện thực? Trong lịch sử thế giới, chưa có một quốc gia nào bị diệt vong rồi lại giành lại được quê hương sau 2.000 năm. Để dễ hình dung nhìn theo quan điểm nước chúng ta, thì quốc gia này đã mất nước từ thời Tam Quốc cách đây 2.000 năm. Hiện nay, nếu đến vùng Mãn Châu trên địa lục, có thể thấy nhiều dấu tích và di tích của vùng đất mà tổ tiên chúng ta từng cai trị. Có cả nền móng cung điện, không chỉ có bia tưởng niệm vua Hàn mà còn có nhiều bia đá khác. Việc bây giờ chúng ta đến đó và cắm lá cờ Hàn Quốc và xây lại đất nước cũng giống như vậy. Đây là điều... 예, 불가능한 일입니다. Đây là việc bất khả năng à? 예, 이 지구상에 강한 나라들이 많이 있었어요. Ở trên thế giới, trong dòng lịch sử vừa qua cũng đã có nhiều quốc gia cường thịnh ạ. 근데 한번 망하면요, Tuy nhiên một khi họ đã bị diệt vong ạ, 다시 회복하기 어렵습니다. thì rất khó để có thể hồi phục ạ. 예, 바빌론도 그렇고요, Kể cả Babylon, 그리스도 hay là 그렇고요, Hy Lạp, 페르시아, hay là Ba Tư, 지금 이란이죠. hay là tức là Iran ngày nay đấy ạ. 로마도 없어졌잖아요. La Mã cũng đã biến mất đúng không ạ? 저희 몽골인데요, Đây là 몽골. Mông Cổ à? 지금의 몽골은 초록색이에요. Còn cái phần đất của Mông Cổ ngày nay nó chỉ là cái phần màu xanh lá cây ở đây thôi ạ. 근데 한때는 Nhưng mà một thời ạ, 엄청나게 큰 제국이었어요. Mông Cổ là một đế quốc rất lớn ạ. 이집트도 마찬가지예요. Ai Cập ngày xưa cũng vậy ạ.
전 세계를 다스리던 미국 같은 나라였습니다. Là một cái quốc gia cai trị toàn thế giới giống như là Mỹ ngày nay đây ạ. 근데 지금은 약한 나라 Nhưng mà bây giờ 됐잖아요. trở thành một cái nước rất là yếu đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 다시 강한 나라가 되기가 어렵습니다. Rất khó để có thể trở thành lại là một quốc gia cường thịnh, cường mạnh ạ. 자, 여기 베트남입니다. Đây là đất Việt Nam ạ. 이 캄보디아의 역사를 보면은 Nhưng nếu như mà chúng ta xem lịch sử của Campuchia, 지금 이게 베트남 땅이에요. đây là đất Việt Nam ạ. 베트남 땅이 다 캄보디아 땅이었다니까요, Ngày xưa gần 옛날에. như là đất Việt Nam là đất của Campuchia. 예? 그리고 1873년에도 Và kể cả vào năm 1873, 이 사이공이 이제 캄보디아 땅이잖아요. khu vực Sài Gòn là thuộc đất của Campuchia. 아, 이건 실제 역사잖아요. Đây là lịch sử thực tế à? 예. 근데 옛날에 땅이었다고 해서 Nhưng có phải vì là đây là đất ngày xưa của họ 지금 다시 들어올 수 있어요? 캄보디아 사람들이? mà bây giờ những người Campuchia có thể qua đây và đòi lại đất được không ạ? 안 되잖아요. Không được đúng không ạ? 이거는 한국 지도거든요. Đây là bản đồ của Hàn Quốc ạ. 예. 이렇게 북한, 남한 이렇게 돼 있죠? Bắc Hàn và Nam Hàn chia đôi như thế này ạ. 여기는 중국 땅이에요. Đây là đất của Trung Quốc ạ. 예. 근데 옛날에는 우리 한국 땅이었어요. Nhưng mà ngày xưa vốn dĩ đây là đất Hàn Quốc ạ. 여기 가서 아이, 우리 조상들의 무덤도 있고 여기에. Nhưng mà bây giờ người Hàn có thể nhảy qua đây và nói rằng ở đây ngày xưa có mộ của tổ tiên chúng tôi ở đây. 옛날에 우리 땅이었으니까 Vốn dĩ bởi vì đây là đất của chúng tôi. 우리가 좀 쓸게요. Nên là bây giờ chúng tôi sử dụng nhá. 돼요? Được không ạ? 안 되죠, 당연히. Không được, là điều đương nhiên là không được ạ. 당장 감옥에 갇힐 겁니다. Là sẽ đi tù luôn đấy ạ. 자, 그런데 이스라엘이 독립한 이후에 Nhưng sau khi mà Israel tuyên bố độc lập ạ, 독립하는 장면입니다. đây là cảnh mà Israel đã tuyên bố độc lập ạ. 이스라엘 국가가 탄생했다. Quốc gia Israel ra đời. 예, 각 모든 나라에서 이렇게 신문을 만들었습니다. Và các quốc gia đều đã đưa tin như thế này ở trên báo chí ạ. 이스라엘은 땅이 없잖아요. Israel vốn dĩ không có đất ạ. 1800년 동안 유랑 생활했잖아요. 다 흩어져서. Suốt 1.800 năm qua họ đã phải sống cái đời sống lưu vong ạ. 그죠? 어제 말씀 Đúng 들으셨죠? không ạ? Hôm qua mọi người đã nghe rồi đúng không ạ? 어떻게 나라를 세워요? Thế thì làm sao mà họ có thể gây dựng quốc gia được ạ? 여기 땅에 들어온 거예요, 여기 땅에. Họ nhảy về đất đây ạ. 여기 들어와서 Họ đi về đây ạ. Họ đi về đất của mình ạ, ngày xưa ạ. 1800년 전에 우리 땅이었어. Họ đi về cái mảnh đất mà 1.800 năm trước đây là đất của họ ạ. 그렇게 주장을 한 거예요. Họ chủ trương rằng đây là đất của họ ạ. 이 땅에는 1800년 동안 팔레스타인이라는 사람이 살았어요. Ở trên cái mảnh đất này suốt 1.800 năm qua đã có những người Palestine sinh sống ở trên đó ạ. 지도 보세요. Mọi người nhìn ở trên bản đồ mà xem ạ. 팔레스틴이라고 써 있죠? Ở trên này có ghi là Palestine đúng không ạ? 요게 1946년 지도예요. Đây là bản đồ của năm 1946 ạ. 요거. Cái này à? 여기 보면은 Ở trên này ạ. 이스라엘이 없어요. Không có cái tên Israel ạ. 예. 팔레스타인이에요. Mà là đất của Palestine ạ. 팔레스틴이에요, 다. Ở đây đều là đất của Palestine ạ. 1947년. Kể cả đến năm 1947 ạ. 근데 독립을 Nhưng mà họ tuyên bố độc lập ạ. 이스라엘이 1948년에 독립했습니다. Vào năm 1948 ạ. 그 뒤로는 이제 지도가 생기는 거예요. Ngay sau đó ạ, ở trên bản đồ mới xuất hiện cái tên Israel ạ. 예. 이제는 이스라엘 이름이 나와요. Ngày nay bắt đầu có cái tên Israel rồi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이렇게 독립하자마자 전쟁 납니다. Ngay sau khi mà họ tuyên bố độc lập như thế này thì đã có chiến tranh xảy ra ạ. 주변의 국가들이 Bởi vì các quốc gia xung quanh Israel ạ 다 아랍 국가예요. đều là những quốc gia Ả Rập ạ. 팔레스타인이 아랍 사람들이거든요. 팔레스타인이. Những người Palestine là những người thuộc Ả Rập ạ. 그러니까 형제 국가들이에요. 이 빨간색은 다 형제 국가. Nên là những cái quốc gia màu đỏ này là đều là những quốc gia đồng minh ạ. 예. 유대인은 유대교를 믿고 Những người Do Thái thì họ tin vào Do Thái giáo ạ. 아랍인은 회교를 믿잖아요. Còn những người Ả Rập thì họ tin vào đạo Hồi ạ. 다 끈끈하게 연결돼 있어요. Họ liên kết với nhau một cách rất chặt chẽ ạ. 근데 이스라엘이 독립을 하니까 Tuy 어때요? nhiên Israel nhảy vào và họ tuyên bố độc lập ở đó ạ. 다음 날 바로 전쟁이 났어요. Thì ngay ngày hôm sau tuyên bố độc lập thì đã xảy ra chiến tranh ạ. 5월 18일에 독립을 했습니다. Vào tháng 5 năm 1948 ạ thì họ đã tuyên bố độc lập ạ. 예. 19일 날 전쟁 났어요. Thì ngày 19 ạ đã xảy ra chiến tranh ạ. 아랍의 5개국이 이스라엘 쳐들어왔습니다. 5 quốc gia Ả Rập ạ đã tiến đánh Israel ạ. 그때 이스라엘은 Và lúc đó ạ 무기도 없었어요. Israel không có vũ khí ạ. 아이고.
자, 이집트 군대에 800명. Quân đội của Ai Cập lúc đó là 800 người à. 첫 전투가 이스라엘 남부 니림이라는 도시에서 이루어졌는데 첫 전투가 Cuộc chiến tranh đầu tiên xảy ra ở một khu vực gọi là Nirim ở phía nam của Israel à. 이집트 군대가 800명이 Lúc đó quân đội của Ai Cập là 800 người à. 4대의 전차를 몰고 왔습니다. Họ đã kéo theo 4 đoàn quân của mình cộng với những chiếc xe tăng tiến đánh vào khu 그때 vực Nirim à. 도시를 지키고 있던 이스라엘 백성들은 Và dân số của những người 군대는 Israel lúc đó đang gìn giữ cái mảnh đất Nirim này à. 3-40명밖에 안 돼요. Chỉ có khoảng 30 cho đến 40 người thôi à. 무기도 없어요. Lúc đó họ còn không có cả vũ khí à. 박격포 하나. Họ chỉ có một cái khẩu súng một cái khẩu 박격포. súng cối thôi ạ. 기관총 하나. Và có thêm một cái súng này nữa, một cái ạ. 또 소총 몇 개. Thêm mấy 몇 cái 정. súng bắn tỉa nữa ạ. 심지어는 거기에 할머니도 있었어요. Thậm chí trong cái đội ngũ đó còn có cụ già. 예. 그런데요, 수십 명의 이집트 군사들이 다 죽었습니다. Tuy nhiên ạ, hàng trăm người Ai Cập lại chết và thua. 아니 전차를 몰고 오는데 Trong khi đội quân của Ai Cập kéo theo xe tăng tiến vào ạ. 무기도 없는데 어떻게 막아요? Đấu với một cái đội ngũ mà không có một vũ khí như vậy thì làm sao mà họ lại có thể thắng được ạ? 이렇게 박격포를 쏴가지고 Họ bắn súng cối như thế này ạ. 이스라엘이 전투에서 이긴 거예요. Nhưng mà ở trong trận chiến đó Israel lại giành chiến thắng ạ. 군대도 없었다니까요. Lúc đó Israel còn chưa thành lập quân đội à? 이스라엘 군대 창립일이 Cái ngày thành lập quân đội của Israel ạ. 여기 인터넷에 보면은 Ở trên internet có ghi ạ. 이스라엘 군대가 창립한 날이 있거든요. Ở trong này có ghi cái ngày thành lập quân đội của Israel ạ. 이거 보이시나? Mọi người có nhìn thấy ở 아, đây 너무 không ạ? 작죠? Nhỏ lắm đúng không ạ? 여기 보면 5월 26일 돼 있잖아요. Là ở đây có ghi là ngày 26 tháng 5 đúng không ạ? 군대가 없었다니까요. Tức là họ không có cái quân đội hẳn hoi ạ, lúc đó ạ. 19일 날 전쟁 났잖아요. Ngày 19 đã xảy ra chiến tranh đúng không ạ? 근데 군대가 나중에 생겼어요. Nhưng mà sau này ạ, quân đội mới hình thành ạ, mới thành lập ạ. 그러니까 갑자기 독립을 하는데 뭐가 갖춰져 있겠습니까? Lúc đó ngay vừa mới độc lập thì lấy đâu ra quân đội để mà chiến tranh ạ? 그런데 전쟁만 하면은 Thế nhưng mà chỉ cần xảy ra chiến tranh ạ, 예, 이스라엘이 이깁니다. thì Israel đều giành chiến thắng ạ. 이스라엘 아무도 못 이깁니다. Không một ai có thể chiến thắng Israel được ạ. 영토는 점점 늘어나요. Và sau mỗi cuộc chiến tranh thì đất đai, lãnh thổ của Israel ngày càng được mở rộng ạ. 예. 1차 중동 전쟁이 바로 발발을 하고 독립한 이후에 Sau khi mà cuộc chiến tranh Trung Đông lần thứ nhất xảy ra ngay sau ngày tuyên bố độc lập, 그리고 2차 중동 전쟁은 và trong cuộc chiến tranh Trung Đông lần thứ hai, 이제 이집트와 싸웠습니다. lúc 이집트와. này ạ, Israel chiến đấu với lại Ai Cập ạ. 땅이요. 이스라엘 땅이 3배나 넓어졌어요. Lúc đó đất của Israel đã được mở rộng gấp 3 lần ạ. 또 3차 중동 전쟁이 일어났습니다. Và đến lần chiến tranh Trung Đông lần thứ ba 이스라엘 대 아랍 연합국. thì lúc đó Israel đã phải chiến đấu với những quốc gia đồng minh Ả Rập ạ. 근데 이때요. Nhưng mà lúc này ạ, 많은 기적이 đã 일어났어요. có rất nhiều kỳ tích xảy ra. 이 3차 중동 전쟁은 Và trong trận chiến Trung Đông lần thứ ba này ạ, 전쟁을 연구하는 사람들 những nhà nghiên cứu về chiến tranh ạ, 사이에서 엄청 유명한 전쟁이에요. đây được gọi là một trong những trận chiến rất nổi tiếng giữa những nhà nghiên cứu chiến tranh ạ. 6일 만에 끝났다고 해서 6일 전쟁이라고 합니다. Bởi vì họ quyết tâm là chiến thắng trong vòng 6 ngày, bởi vậy nên trận chiến này được gọi là cuộc chiến tranh 6 ngày ạ. 그때 일어났던 일들을 좀 화면으로 Và chúng ta sẽ cùng xem những cái việc xảy ra trong thời điểm đó. Trong 6 ngày chiến tranh, đã liên tục xảy ra những việc không thể giải thích được. Đó là những việc thuộc phạm trù siêu nhiên. Mọi chuyện luôn tác động có lợi cho Israel. Một hạ sĩ quan nữ đang đi chung xe Jeep cùng trưởng tư lệnh thì bỗng nhiên nhìn thấy một cột lửa rất lớn bùng lên ngay trước mặt. Nhưng trưởng tư lệnh thì lại không nhìn thấy bất cứ cái gì. Hạ sĩ quan này tưởng kính xe của trưởng tư lệnh bị bụi bám kín nên đã hét lớn tiếng rằng hãy lái sang bên cạnh đi. Vì quan tư lệnh biết hạ sĩ quan đó rất rõ nên đã tin lời của cô ấy, mặc dù mình không nhìn thấy bất cứ điều gì. Vì vậy, ông đã đi đường khác giữa cồn cát và những chiếc xe còn lại cũng đi theo sau. Chỉ có một chiếc xe đã đi theo đường cũ và rồi bỗng nhiên nó liền nổ tung.
Xe này đã đi vào vùng đất bị đặt mìn của Ai Cập. Liệu rằng đây có phải là hiện tượng ngẫu nhiên mà sa mạc đánh lừa mắt con người hay không? Hay là hạ sĩ quan này thực sự đã nhìn thấy khải tượng cảnh báo về nguy hiểm đang đến gần? Thêm vào đó, tại sao lại có vô số những chuyện có lợi cho Israel trong chiến tranh như vậy ạ? Tại Sinai lại có điều kỳ diệu khác. Khi một binh sĩ của Israel đi luẩn quẩn vì không tìm thấy quân đội của mình, anh ta nhìn thấy đội quân của Ai Cập khoảng vài nghìn người. Khi họ nhìn thấy binh sĩ đó, bỗng nhiên họ giơ tay lên và tiến gần đến người binh sĩ này và đầu hàng. Anh ta không thể tin rằng một đội quân của Ai Cập đó lại đi theo mình để làm tù binh. Anh ta đưa những tù binh đó đến quân đội của mình. Mọi người rất ngạc nhiên khi thấy anh ta trở về. Họ không thể tin rằng chỉ có duy nhất một binh sĩ của Israel lại dẫn cả một quân đội Ai Cập làm tù binh của mình quay trở về. Họ đã giam cầm binh sĩ của Ai Cập và thẩm vấn. Họ hỏi rằng tại sao đã đầu hàng một binh sĩ của Israel. Họ trả lời rằng binh sĩ Israel đó không phải chỉ có duy nhất một mình, mà phía sau người đó còn có hàng nghìn thiên sứ đang cầm súng trên tay và đang chuẩn bị bắn chúng tôi. Chúng tôi đã sẵn sàng để chiến đấu với quân đội Israel, nhưng không sẵn sàng để chiến đấu với thiên sứ của Đức Trời. Nếu chúng ta so sánh số quân lính và vũ khí của hai nước, thì chúng ta biết Israel không thể chiến thắng trừ sự giúp đỡ của Đức Trời. Trong Kinh Thánh có sự kiện Eli bị địch bao vây. Người hầu của Eli hỏi rằng, làm thế nào bây giờ? Eli cầu nguyện với Đức Trời mở mắt cho người hầu và thiên sứ xuất hiện. Trong trận chiến này cũng vậy. Khi mà người Ai Cập đến biên giới phía nam của Israel, bỗng xuất hiện một bàn tay từ trời và họ đã chạy trốn vì sợ hãi. Lời này là của những người Ai Cập đã nhìn thấy hiện tượng siêu nhiên này. Những chuyện này không phải là truyền thuyết, điều này thực sự đã diễn ra ở Israel. This is a reality in the life of Israel. 신명기 28장에 보면은 Ở trong sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 28 읽어주세요. Đức Giê-hô-va sẽ làm cho kẻ thù nổi lên chống anh em bị đánh bại trước mặt anh em. Từ một đường chúng kéo ra đánh anh em thì phải theo 7 đường mà chạy trốn khỏi anh em. 하나님이 뒤에서 도와주시는 거예요. Đức Chúa Trời đứng ở phía sau và giúp đỡ dân Israel ạ. 너희 중 한 사람이 1000명을 쫓으리니 Một người trong anh em đuổi được cả 1000 người của chúng, vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời của anh em là đấng chiến đấu cho anh em như Ngài đã hứa. 하나님이 뒤에서 싸우신다고 그랬잖아요. Ở đây đã nói là Đức Chúa Trời đứng ở phía sau và chiến đấu cho họ, đúng không ạ? 이스라엘 포로 3명과 팔레스타인 포로 1155명을 교환했습니다. Israel đã trao đổi 1155 tù binh với 3 người lính của mình. 예. 원래 포로 교환은 몇 대 몇으로 하는 거예요? Vốn dĩ trao đổi tù binh phải là trao đổi với tỷ lệ mấy ạ? 1대1이죠. Phải là trao đổi với tỷ lệ 1-1 ạ. 근데 1대 1000을 교환했다니까. Nhưng mà ở đây tỷ lệ trao đổi là 1 với 1000 ạ. 예. 이스라엘 샬리트 상병 1명을 구하려고 Để cứu được 1027명 팔레스타인 포로를 풀어줬습니다. Để cứu được một người lính của mình Israel đã trao đổi với 1027 tù binh của nước khác 네. 말도 안 되는 일이 벌어진 거예요. Một chuyện rất kinh ngạc đã xảy ra ở đây 하나님이 뒤에 계신데 어떻게 이기겠어요? Đức Chúa Trời đứng ở phía đằng sau thì làm sao mà họ có thể chiến thắng được ạ? 네. 그리고 이스라엘 백성을 고토로 옛날 땅으로 돌아오게 하려면은 Và để cho dân Israel có thể quay trở về mảnh đất ngày xưa của họ 이스라엘 땅을 회복시켜야 됩니다. thì đất của Israel phải được hồi phục 레위기 26장에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Lê Vi Ký đoạn 26 네. 이게 이스라엘 사람들에게 내린 저주였잖아요. Đây chính là lời rủa xả xuống với người Israel 땅이 황무지가 되리라. Đất đai sẽ hoang vu.
원래 이스라엘 땅은 아주 기름진 땅입니다. Vốn dĩ ngày xưa đất của Israel rất màu mỡ à. 예. 이 포도 한 송이를 두 장정이 어깨에 메고 왔다라는 기록이 있거든요. Cũng có ghi chép rằng ngày đó họ thu hoạch được những chùm nho mà phải 2 người lớn mới khiêng được à. 엄청나게 기름진 땅. Tức là một mảnh đất rất màu mỡ à. 예. 와, 이 포도 보세요. Mình nhìn cái chùm nho như thế này xem ạ. 야, 대단하죠? Nó rất là bự đúng không ạ? 이거 혼자 못 들어요. Một mình không có thể khiêng được cái này à. 이렇게 농사가 잘 되는 땅이었다 이 말이에요. Tức là Israel là một mảnh đất màu mỡ để có thể trồng cấy như thế này à. 그런데 지금 이스라엘 땅 가면 이래요. Tuy nhiên đất của Israel ngày nay thì như thế này à. 황무지예요. Là một mảnh đất hoang vu ạ. 마크 트웨인이라고 하는 소설가가 있습니다. Có một nhà tiểu thuyết gia tên là Mark Twain ạ. 예, 100년 전 사람이죠. Ông là một người của cách đây 100 năm trước ạ. 이 사람이 살아있을 때 Trong thời người này còn sống ạ. 그 이스라엘 땅을 여행했거든요. Ông đã đi du hành ở trên đất Israel ạ. 그가 여행책을 여행기를 썼습니다. Và ông đã viết lại một cái cuốn ký sử du hành ở Israel ạ. 이스라엘 땅을 가는데 Trong lúc ông đi ở trên đất Israel ạ, 사람 한 명을 못 봤다. thì ông không thấy một bóng người ạ, 나무 한 그루 못 봤다. cũng không thấy một cái cây ạ. 완전히 황무지다 이거예요. Hoàn toàn là một mảnh đất hoang vu ạ, 사람들이 안 사는 곳이었어요. là nơi mà không có người sinh sống ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 땅을 회복시키신다고 했습니다. trong Kinh Thánh Đức Chúa Trời có hứa rằng Ngài sẽ hồi phục đất đai cho họ ạ. 에스겔 36장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đoạn 36 ạ. 36장 Đoạn 36 34절입니다. câu 34 ạ. 전에는 지나가던 자의 눈에 황무하게 보이던 그 황무한 땅이 장차 기경이 될지라. Đất hoang vu sẽ được cày cấy thay vì bị bỏ hoang trước mặt mọi người đi qua. 자, 기경이라는 것은 농사짓는 땅이 된다 이 말이야. Được cày cấy có nghĩa là sẽ được trồng cấy à? 황무지에서 농사 지을 수 있을까요? Liệu rằng có thể nào mà trồng cấy ở trên một mảnh đất hoang mạc, hoang vu như thế này không ạ? 농사를 못 져요. Không thể nào mà trồng cấy được ạ. 예, 죽은 땅이에요. Đây là một mảnh đất chết à? 예, 보통 땅에는요, Bình thường ở trên đất à? 이게 생명들이 있어야 됩니다. 거기 trên đất- 세균도 있어야 되고 Ở trên 좋은 đất 박테리아 이런 것도 있어야 됩니다. nó phải có cả những loài sinh vật nhỏ, những loài giun đất nữa đúng không ạ? 그래야 거기서 농사 지을 수 있어요. Phải thế thì mới có thể trồng cấy ở trên đấy à? 이런 데는 박테리아도 없어요. Những cái mảnh đất như thế này thì nó không có lấy mấy cái con lợi khuẩn à? 씨를 뿌려도 살 수가 없어요. Không có thể nào mà gieo giống xuống để trồng cây à? 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 이스라엘 그 사람들이요, những người Israel ạ, 계속 이스라엘 땅으로 와서 họ liên tục quay trở về đất Israel ạ, 예, 땅을 개간했습니다. và họ cải cách cày xới đất ạ, đất đai ạ. 이 이스라엘 여자들도 일 잘하나 봐요. Có vẻ như những người nữ của Israel làm việc rất là giỏi ạ. 돌을 날르고 있어요. Họ đang khiêng đá ạ. 농사를 지었습니다. Họ đã trồng cấy ở trên mảnh đất này ạ. 그래서 한 뼘 한 뼘 Và họ cày cấy từng hecta một. 땅을 바꿨습니다. Họ đã thay đổi mảnh đất này ạ. 그래서 지금은 Và ngày nay ạ, 이 사막에서 농사짓는 나라가 됐어요. hiện giờ Israel đã trở thành một quốc gia có thể cày cấy ở trên chính hoang mạc ạ, trên Vì sao? chính sa mạc ạ. 위성 사진입니다. Đây chính là hình ảnh chụp lại từ vệ tinh ạ. 이 왼쪽에는 아이캅, Phía- 애굽입니다. Phía bên trái này là Ai Cập ạ. 여기는 이스라엘 땅이에요. Phía bên phải này là đất của Israel ạ. 네, 다르죠? Trông hình là khác nhau rồi đúng không ạ? 네? 이 똑같은 땅인데 원래. Cùng là một chất đất ạ, cùng là một loại đất ạ. 예, 애굽은요. Nhưng mà Ai Cập ạ, 농사 자급률, 농사지어서 이렇게 자력으로 먹고 사는 것이 1%밖에 안 돼요. sản lượng ạ, sản xuất lương thực để tự cung cho của Ai Cập chỉ chiếm 1% ạ. 이스라엘은요. Nhưng mà ở Israel ạ, 100% 자급하고 남은 것을 수출합니다. là họ có thể tự cung tự cấp 100% và họ còn thậm chí xuất khẩu ra nước ngoài ạ. 예. 과거에는 황무지였는데 Quá khứ đất Israel là đất hoang vu ạ. 예, 지금은 Nhưng mà ngày nay ạ, 녹지가 됐어. 녹지. trở thành đất màu xanh ạ. 과거와 현재. Quá khứ và hiện tại ạ. 과거와 현재. Quá khứ và hiện tại ạ. 과거와 현재입니다. Quá khứ và hiện tại ạ. 황무지를 읽어 젖과 꿀의 땅으로 바꿨다. Cày cấy đất hoang thành đất đượm sữa và mật. 이게 예언이 되어 있었거든요. Và điều này đã được tiên tri ở trong Kinh Thánh ạ. 예. 지금은요. Ngày nay ạ,
국토의 55%가 녹지예요, 녹지. 55% lãnh thổ của Israel đã biến thành màu xanh ạ. 대단한 겁니다. Đó là một điều rất tuyệt vời ạ. 사람이 이르기를 이 땅이 황무하더니 이제는 에덴 동산 같이 되었고 Chúng sẽ nói rằng đất hoang vu này đã trở nên như vườn Eden. 세상 사람들이 이렇게 말한다는 거예요. Ở đây đang ý nói rằng những người thế gian nhìn vào đất nước Israel 야, và sẽ phải nói như thế 이 này ạ. 땅은 황무지였는데 Cái mảnh đất này vốn là mảnh đất hoang vu, 이제는 아름답게 되었구나. nhưng mà bây giờ đã được thay đổi trở thành một mảnh đất đẹp đẽ. 이게 이스라엘 Đây là 땅인데요. đất Israel ạ. 아름답게 바뀌었어요. Được thay đổi rất là đẹp đẽ ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 사파 같죠? Giống như Sapa đúng không ạ? 사파를 한번 가봐야 되는데. Mọi người đáng nhẽ ra cũng phải đi Sapa một lần để biết ạ. 자, 여기 보세요. Chúng ta cùng xem ở đây ạ. 이스라엘 땅의 자연을 이렇게 취재를 했습니다. Kênh truyền hình này đang quay phim lại những cảnh đẹp ở Israel ạ. 훌라 계곡과 골란 고원 사이에 위치한 이 지역은 뛰어난 자연 경관으로 이스라엘에서도 가장 많은 관광객을 끌어모으는 곳 중 하나입니다. 사람들은 이곳에 서기 전까진 이렇게 아름다운 자연과 마주하게 될 거라고는 상상하지 못하죠. 마치 성서에 나오는 에덴 동산을 보는 것 같습니다. 이 EBS라고 하는 프로그램 방송국은요. Kênh truyền hình EBS ạ. 한국의 교육 방송이에요. Là kênh truyền hình đào tạo giáo dục ở Hàn Quốc ạ. 종교랑은 아무 상관은 Là 없어요. một kênh truyền hình hoàn toàn không liên quan gì đến tôn giáo ạ. 성경이랑도 상관이 없어요. Và là một kênh truyền hình hoàn toàn không liên quan đến Kinh Thánh ạ. 근데 똑같이 말하잖아요. Nhưng mà tại sao ở trong kênh truyền hình lại nói 성경- câu tương tự y như trong Kinh Thánh ạ? 성경에서 Ở trong sách Kinh Thánh đã nói ạ. 사람들이 에덴 동산 같이 아름답게 바뀌었다 Người 이렇게 ta sẽ nói 말한다고 rằng 했는데 đất đai Israel đã được thay đổi trở nên đẹp đẽ như vườn Eden ạ. 진짜 그렇게 Và 얘기하죠. thực sự là họ đã nói như vậy ạ. 너무 놀라운 겁니다. Đây là một điều rất rất kinh ngạc ạ. 이 이스라엘의 어제와 오늘이라고 하는 사진첩이에요. Ở đây chính là một cái cuộn album ảnh chụp Israel ngày xưa và ngày nay ạ. 그 옛날 사진들 있잖아요. Người ta có những cái bức hình chụp ngày xưa ạ. 그 사진들 그 장소에 다시 가가지고 현재 모습을 찍은 겁니다. Người ta đến đúng cái vị trí mà ở trên bức hình chụp địa điểm của Israel ngày xưa và đến chụp hình ảnh hiện nay ạ. 사람들이 많아졌어. Bây giờ đã trở nên đông đúc người ở Israel 내가 ạ. 사람의 때로 채우리라 이랬거든요, 하나님이. Bởi vì trong Kinh Thánh Đức Chúa Trời đã nói rằng các thành đổ nát sẽ đông người ạ. 진짜 사람 많았습니다. Thực sự bây giờ đã đông người ở ạ. 사람 많아졌죠? Đã trở nên đông người đúng ạ, đông đúc ạ. 지금은 아름답게 됐습니다. Bây giờ trở nên rất là đẹp đẽ ạ. 이랬던 곳이 이렇게. Từ một nơi như thế này thành như thế này. Như 이랬던 thế này 황무지가 là một nơi hoang vu. 이렇게 됐어요. Bây giờ đã thay đổi như thế này. 이 전에도 있었던 장소예요. Đây là một cái vị trí mà trước đó cũng có à. 똑같은 곳이에요. Cùng là một nơi à. 사람들이 모여 있는 황무지입니다. Là một nơi hoang vu người ta nhóm lại. 지금은 큰 도시가 됐어요. Bây giờ trở thành một thành phố lớn à. 아름답고 멋지게 바뀌었죠. Trở nên rất là đẹp đẽ đúng ạ và ngầu ạ. 사람의 때로 채우리라 하신 말씀이 이루어졌습니다. Lời Kinh Thánh Đức Chúa Trời nói rằng sẽ có đông người ở đã được ứng nghiệm hả? 그렇죠? Đúng à? 너무 신기하잖아요. Chẳng phải rất thần kỳ hay sao ạ? 원래 유대인들이 이 땅에 돌아와서 살 수가 없는 거예요. Vốn dĩ những người Do Thái quay trở về đất của họ không có thể sống ở trên này à? 이미 다른 민족들이 다 살고 있는데 Tại 어떻게 vì đất 들어와요? này vốn dĩ là người khác đang sống thì làm sao mà họ sống ở đây được ạ? 그 들어오니까 전쟁 나잖아요. Bởi vì thế nên là khi mà họ quay về một cái là có chiến tranh xảy ra. 제가 아까 이스라엘 독립일을 잘못 얘기했습니다. Nãy thầy có nói sai ngày tuyên ngôn độc lập của Israel à? 5월 14일입니다. Ngày độc lập của Israel là ngày 14 tháng 5 à? 그리고 전쟁이 일어난 것은 15일이고요. Và ngày xảy ra chiến tranh là ngày 15 tháng 5 à? 자, 백성들이 이스라엘 민족이 돌아오는 것도 그 과정도 예언이 돼 있는데 Và ở trong Kinh Thánh cũng nói chi tiết về cái việc mà dân Israel họ được độc lập và quay trở về đất của mình à? 이사야 43장에 보시면요. Ở trong sách Ê-sai đoạn 43 có nói à? 이렇게 돼 있습니다. Ở trong này có nói: đừng sợ vì ta ở với con, ta sẽ đem dòng dõi con đến từ phương Đông và quy tụ con từ phương Tây. Ta sẽ bảo phương Bắc rằng hãy buông tha và bảo phương Nam rằng đừng cầm giữ lại. Hãy đem các con trai ta về từ nơi xa xăm, đem các con gái ta về từ nơi tận cùng cõi đất. 동서남북에서 유대인이 돌아올 것을 이렇게 말씀하신 거예요. Ở trong Kinh Thánh nói về việc là dân Israel sẽ quay trở về từ Đông, Tây, Nam, Bắc à? 유대인들이
본국으로 본토로 돌아온 것은 우리 시대예요. Và cái việc mà dân Israel được quay trở về đất của mình là xảy ra trong thời đại của chúng ta ngày nay ạ. 이사야는 지금부터 2700년 전 Còn sách 책이에요. Kinh Thánh Ê-sai này được ghi chép cách thời đại của chúng ta là 2700 năm trước ạ. 이스라엘 땅에서 동편은 Phía đông của Israel ạ 아시아입니다. là châu Á. 서쪽은 Còn phía tây của Israel ạ 유럽과 là châu Âu 미국이죠. và Mỹ ạ. 네, 자유롭게 돌아올 수 있어요. Từ hai phía này ạ, những người Israel đã có thể quay trở về đất của mình một cách tự do 문제는 ạ. 문제는 북쪽과 남쪽이에요. Nhưng vấn đề ở đây là phía Bắc và phía Nam ạ. 북방에게 이르기를 놓으라. Ta sẽ bảo phương Bắc rằng hãy buông tha 남방에게 이르기를 구려하지 và 말라. bảo phương Nam rằng đừng cầm giữ lại. 네, 붙잡고 있다는 얘기예요. Tức là họ đang nắm giữ những người Israel lại ạ. 이스라엘 땅에서 북방으로 올라가면 모스크바가 나옵니다. Từ Israel đi thẳng lên phía Bắc sẽ là Moscow ạ. 모스크바 어느 나라 땅이에요? Moscow là của thành phố của nước nào ạ? 러시아 땅이죠. Là của Nga. 1910년에 Vào năm 1910 ạ, 유대인이 가장 많이 살고 있던 나라가 러시아예요. quốc gia mà có số lượng người Do Thái sinh sống nhiều nhất đó chính là Nga. 40% 유대인이 살고 있었습니다. 40% lượng người Do Thái lúc đó đang sống ở Nga. 수백 년 동안 살았죠. Họ đã sống hàng trăm nghìn năm ở đó ạ. 그런데 이스라엘이 독립한 이후에 Tuy nhiên sau khi mà Israel tuyên bố độc lập ạ, 유대 땅으로 돌아오길 원하는 사람들이 생겼어요. đã có những người Israel muốn quay trở về đất của mình ạ. 근데 러시아가 안 보내주는 Nhưng mà 겁니다. Nga không cho những người Israel quay trở về ạ. 야, 너희들 이 땅에서 수백 년, 수천 년을 살았는데 Các anh đã sống ở trong đất nước của chúng tôi hàng trăm năm nay rồi. 그냥 갈 수는 없다. Bây giờ các anh không thể cứ thế mà quay trở về được. 갈 거면은 돈을 내라. Nếu như mà các anh muốn quay trở về thì bây giờ hãy đóng tiền. 그래서 세금을 매겼어요. Lúc đó Nga đã đặt ra một cái tiền thuế là tiền thuế di cư, di dân ạ. 세금의 양이 얼마냐면요. Và cái tiền thuế di dân này là bao nhiêu ạ? 거의 5년치 연봉이에요. 5년치 연봉. Tiền thuế di dân này nó bằng ngang cái tiền lương của 5 năm họ gộp lại mới đóng được ạ. 그렇게 많은 세금을 내고 갈 수 있도록 했단 말이에요. Tức là Nga đã đặt ra một cái luật đó là họ phải đóng một cái tiền thuế cao như vậy rồi mới được quay về ạ. 그러니까 누가 갈 수 있겠어요? Bởi thế nên làm gì có ai có thể quay về ạ? 못 가죠. Không có thể quay về ạ. 근데 하나님이요. Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ 러시아 땅에 기근을 내리셨습니다. đã để cho đất của Nga lúc đó xảy ra hạn hán ạ. 농사가 완전히 망했어요. Và hoàn toàn làm cho mùa màng của Nga là không có thu hoạch được gì ạ. 이스라엘과 미국은 아주 친하거든요. Mà Israel ngày đó thì rất là thân với Mỹ ạ. 미국이 개입했습니다. Mỹ lúc đó đã can thiệp ạ. 예. 러시아가 이제 곡물이 부족하니까 Lúc đó Nga rơi vào trong cái cảnh là thiếu lương thực ạ. 밀을 공급해 주기로 했어요. Mỹ đã quyết định là sẽ cung cấp bán cái lúa mì của mình cho Nga. 그래서 이 미국 배가 Tàu của Mỹ ạ 밀을 공급해 주고 bán lúa mì cho Liên Xô ạ. 소련에다 Bán cho Liên Xô ạ. 소련은 뭘 보내줬어요? Rồi Liên Xô quyết định là thả cái gì ra ạ? 유대인을 보내줬어요. Với điều kiện là Liên Xô thả những người Do Thái ra. 그래서 Bởi vậy nên ạ 소련 유대인이 본국으로 대이동한다. nhờ sự trao đổi này mà cuộc di cư của người Do Thái ở Liên Xô trở về cố hương được xảy ra. 이때요 320만 명이 이스라엘 땅으로 돌아갔습니다. Thời điểm này đã có 3.200.000 người Do Thái quay trở về đất của mình ạ. 북방에게 이르기를 놓으라. Ta sẽ bảo phương Bắc rằng hãy buông tha. 진짜 잡고 있잖아요. Thực sự là Nga đã nắm giữ lại đúng không ạ? 남방에게 이르기를 구려하지 말라. Và ta bảo phương Nam rằng đừng cầm giữ lại ạ. 남쪽으로 내려가면요 에디오피아가 있어요. Và phía nam của Israel đó chính là Ethiopia. 에디오피아는 원래는 미국하고 친한 국가였습니다. Vốn dĩ Ethiopia là một quốc gia rất là thân với Mỹ ạ. 그런데 1974년에 Tuy nhiên vào năm 1974 ạ, 몽구스트라고 하는 이 사람이 혁명을 일으킵니다. Mengistu đã gây ra một cuộc cách mạng ạ. 그래서 미국하고 연을 끊었어요. Và điều này đã làm cắt đứt mối nhân duyên với lại Mỹ ạ. 본국에 있었던 미국인들을 다 추방했고요. Và họ đuổi hết tất cả những người Mỹ ở đất Ethiopia về nước ạ. 그리고 이스라엘 사람들은 이동 못하게 막았습니다. Và lúc đó 유대인들은. làm cho những người Do Thái ở Ethiopia không được ra khỏi Ethiopia. 예. 그래서 여기 사는 유대인들이 많거든요. Ở Ethiopia cũng có rất là nhiều người Do Thái sinh sống ạ. 보내달라고 하는 거예요. 에디오피아 사람들이에요. Đây là những người Do Thái ở Ethiopia và họ liên tục cầu xin rằng hãy thả họ về nước ạ.
አንዱም አሁን ታሞ ሆስፒታል ነው ሰኑት አሁን ወደ ቤቱ የገባ እና ለዚህ እግዚአብሔር እንደው ጌታ የመጣችሁበት ነገራችሁን አሳምሮልኝ ብቻ ይቀርች ማለት 아프리카에서 오래 사니까요. Vì là những người này sống ở châu Phi lâu ạ, 흑인이 됐어요. nên là da của họ đen ạ. 유럽에서 오래 산 유대인들은 백인이 됐거든요. Còn những người Do Thái sống ở châu Âu lâu ạ thì họ da trắng ạ. 뭐 이게 뭐 수천 년 동안 1000년 넘게 사는 거니까 Tại vì cái này là họ sống ở đó định cư hơn cả 1000 năm rồi ạ. 다 섞여가지고. Nên là họ bị pha lẫn cái màu da. 근데 이 흑인 유대인들을요 다 데리고 왔습니다. Và những người Do Thái da đen này đã được đem quay trở về Israel ạ. 비행기를 보내가지고요. Israel đã cử máy bay qua Ethiopia 솔로몬 작전. và sử dụng cái chiến lược này mang tên là chiến lược Salomon. 비행기 안에 내부를 다 뜯어버렸어요. Họ đã bỏ hết tất cả những ghế ngồi ở trong máy bay ra 많이 싣고 오려고. để cho nhiều người Israel có thể vào trong này nhất có thể ạ. 많은 유대인들이 돌아왔습니다. Và nhờ đó mà có rất nhiều người Israel ở Ethiopia quay trở về nước ạ. 남방에게 이르기를 구류하지 말라. Ta bảo phương Nam rằng đừng cầm giữ lại, 가둬놓지 말라는 거예요. có nghĩa là đừng có giam cầm lại. 예? 그걸 미래의 일을 다 알고 있잖아요. Đức Chúa 성경에서. Trời ở trong sách Kinh Thánh ạ đã biết trước về tương lai một cách rõ ràng ạ. 그 에디오피아가 붙잡는다고 해가지고 붙잡히겠습니까? Ethiopia đòi nắm giữ những người Israel lại thì có nắm giữ nổi không ạ? 하나님이 오라고 그랬는데, Đức Chúa Trời đã nói rằng họ phải quay trở về ạ. 그죠? Đúng ạ. 그리고 최근에도 Và gần đây nhất ạ, 남은 유대인들이 계속 돌아오고 있어요. những người Do Thái còn lại cũng đang liên tục quay trở về ạ. 그 기독교인들이 Những người theo Cơ Đốc giáo ạ, 이 유대인들이 돌아오는 것을 도와요. giúp đỡ việc những người Do Thái quay trở về nước ạ. 예, 이것을 알리아라고 그러거든요. Và phong trào này được gọi là phong trào Aliyah. 예, 유대인이 돌아오는 것을 알리아라고 그러는데 Cái việc mà vận động những người Do Thái quay trở về nước được gọi là Aliyah. 이걸 하나님의 뜻으로 생각하고 이렇게 계속 돕고 있어요. Có nghĩa là họ suy nghĩ đây là ý muốn của Đức Chúa Trời và liên tục giúp đỡ những người Do Thái quay trở về nước ạ. 자, 이사야가 이 돌아오는 모습을 이렇게 Và 표현했습니다. một điều kinh ngạc là ở trong sách Kinh Thánh Ê-sai có tiên tri về cái việc hình ảnh những người Do Thái quay trở về nước như thế 저 này. 구름같이 비둘기가 그 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 자들이 누구뇨? Những người này là ai mà bay như mây, như chim bồ câu bay về tổ? 날아서 돌아온다 했거든요. Ở đây đã nói rằng họ sẽ bay về ạ. 예, 이사야 60장 한번 다시 Chúng ta 찾아보세요. cùng nhau mở sách Kinh Thánh Ê-sai đoạn 60 ạ. 이사야 Ê-sai 60장. đoạn 60 ạ. 이사야 60장에도 Ở trong sách Ê-sai đoạn 60 ạ. 유대인들이 돌아올 것을 예언하고 있거든요. Ở trong này có tiên tri về việc những người Do Thái quay trở về ạ. 4절입니다. Câu 4 ạ. Hãy ngước mắt lên nhìn chung quanh, tất cả họ họp nhau lại kéo đến ngươi, các con trai ngươi sẽ đến từ nơi xa, các con gái ngươi sẽ được bồng ấm bên hông. 내 아들들은 내 딸들은 Các 모여온다는 거잖아요. ở đây có nói là các con trai và các con gái sẽ được đem về đúng 그런데 không ạ? 올 때 어떻게 오냐? Nhưng mà khi mà họ về thì họ về như thế nào ạ? 예? 비둘기같이 날아오는 자들이 누구뇨? Những người này là ai mà bay như mây, như chim bồ câu bay về tổ ạ? 그때는 비행기 없잖아요. Thời đó thì chưa có máy bay ạ. 뭔가 비둘기같이 생겼는데. Khi mà ghi chép đoạn này ạ thì thấy cái gì nó bay bay như con chim bồ câu ạ? 예, 비행기 언제 나왔습니까? Máy bay được sản xuất vào năm bao nhiêu ạ? 1903년. Vào năm 1903 đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 실제로 날아왔습니다. Thực tế là những người Israel đã quay trở về nước ạ. 그리고 5절에 보시면은 Và trong câu 5 ạ, 바다의 풍부가 내게로 돌아오며 열방의 재물이 내게로 옴이라. ở trong này có tiên tri rằng vì sự phong phú của biển cả sẽ đổ về ngươi, sự giàu có của các nước sẽ đến với ngươi. 유대인들이 거지가 돼서 돌아오는 게 아니에요. Không phải là những người Israel, những người Do Thái quay trở về với trạng thái là một kẻ nghèo nàn à. 유대인들 부자거든요. Những người Do Thái là những người rất giàu ạ. 과거의 출애굽기 그 기록에 보면은 Theo như ghi chép ở trong sách Xuất Ai Cập ký quá khứ ngày xưa, 과거에 애굽에서 노예 생활한 이후에 sau khi mà dân Israel sống đời sống nô lệ ở Ai Cập ạ, 애굽을 탈출했을 때에도 thì kể cả khi mà họ xuất ra khỏi Ai Cập ạ, 많은 재물을 가지고 나왔습니다. họ đã đem rất nhiều tài sản đi ra. 열방의 재물이 내게로 옵니다. Ở đây có nói rằng là sự giàu có của các nước sẽ đến với ngươi. 어제 말씀드렸죠? Ngày hôm qua thầy đã chia sẻ với mọi người rồi đúng không ạ? 유명한 기업들은요. Những doanh nghiệp nổi tiếng ạ, những xí nghiệp nổi tiếng, 대부분 유대인 기업입니다. đại đa số đều là những xí nghiệp của người Do Thái à.
다산이 또 유대인 거예요. Ở đây, Dasani mọi người đang uống cũng là của người Do Thái đấy ạ. 유대인 회사입니다. Là công ty của người Do Thái ạ. 우리 코로나 백신을 맞았죠, 다? Chúng ta vào thời Covid thì đều đã tiêm vaccine rồi đúng không ạ? 코로나 백신은 누가 만들었을까요? Liệu rằng vaccine Covid là do ai làm ra ạ? 이 사람들이 코로나 백신 만든 Những 사람들이에요. người này là những người đã phát minh ra vaccine Covid ạ. 다 유대인들이에요. Đều là những người Do Thái ạ. 요즘에 AI가 유명하죠? Và dạo gần đây thì AI, công nghệ trí tuệ nhân tạo rất là nổi tiếng đúng không ạ? AI는 누가 만들고 있을까? Trí tuệ nhân tạo là do ai đã làm ra? 예. 세상을 바꾸는 AI 혁명, 그 뒤에는 유대인 천재 4명이 있다. Cuộc cách mạng AI đang thay đổi thế giới. Đằng sau đó có 4 thiên tài người Do Thái. 유대인의 경제력 수준은 어떨까? Mức độ năng lực kinh tế của người Do Thái như thế nào? 미국 내에 유대인들의 소득을 조사해 봤습니다. Người ta đã tiến hành điều tra cái thu nhập của những người Do Thái ở Mỹ ạ. 44%는 44% người Do Thái 10만 달러 이상 번다는 거예요. có thu nhập cao từ 100.000 USD trở lên. 44%가. 100.000 USD tức là hơn 2,6 tỷ đồng đấy ạ. 이거 절반 정도가요. 아주 돈을 많이 벌고 있어요. Tức là hơn một nửa những người Do Thái họ đang kiếm được rất nhiều tiền ạ. 이거는 그냥 일반 사람이에요, 일반 Cái này 사람. chỉ là những người bình thường thôi ạ. 우리 같은 평범한 사람들이 Còn những người bình thường như chúng ta, 이렇게 잘 산다고요. giống như những người bình thường của chúng ta nhưng mà lại sống ở một cái mức độ như thế này ạ. 유대인들은 2차 세계대전 당시에 Vào trong Thế chiến thứ hai, những người Do Thái ạ, 너무나 많은 학살을 당했잖아요. họ đã bị thảm sát rất thảm khốc đúng không ạ? 비참하게 살았잖아요. Họ đã sống một cách rất bi thảm đúng 근데 không ạ? 어째서 가는 곳마다 이렇게 돈을 잘 버냐? Nhưng mà làm thế nào mỗi nơi họ đặt chân đến họ lại kiếm được nhiều tiền như vậy ạ? 하나님이 말씀하셨잖아요. Đức Chúa Trời đã phán rồi đúng không ạ? 내가 내 하나님 여호와를 기억하라. 그가 내게 재물 얻을 능을 주셨음이라. Nhưng phải tưởng nhớ Jehovah Đức Chúa Trời của anh em, vì chính Ngài là đấng ban anh em sức lực tạo dựng cơ đồ này. 예, 하나님이 이렇게 말해요. Đức Chúa Trời đã phán rằng 또 두렵건대 내가 마음에 이르기를 내 능과 내 손의 힘으로 내가 이 재물을 얻었다 할까노라. vậy phải cẩn thận, đừng tự bảo rằng chính năng lực và sức mạnh của tôi, của đôi tay ta đã tạo dựng cho ta cơ đồ này. 사람의 능력이 아니다 이 말이에요. Tức là không phải, cái này nó không phải đến từ năng lực của con người à? 그 비참하게 죽임당한 민족이 어떻게 돈을 벌겠어요? Một dân tộc phải bị chịu chết một cách bi thảm như vậy thì lấy đâu ra năng lực có thể kiếm được nhiều tiền như vậy à? 하나님의 능력이다 이 말. Đây là quyền năng của Đức Chúa Trời à? 지구촌 돈을 많이 번다는 것도 아니에요. Không phải là kiếm nhiều tiền đơn thuần đâu ạ. 싹쓸이 한다? Mà là họ vét sạch tiền của ngôi làng toàn cầu luôn ạ. 싹쓸이? Vét sạch ạ. 얼마나 돈을 많이 가져가면 그러겠어요? Vét sạch tức là họ mang bao nhiêu tiền đi đây ạ? 다 유대인 기업이요. Đây đều là những cái xí nghiệp, doanh nghiệp của Do Thái à? 우리는 슈퍼에서 물건 사죠. Chúng ta thì hay mua đồ ở ngoài siêu thị đúng không ạ? 슈퍼는 Siêu thị ạ? 동양농수산에서 사든지 Mua ở những cái công ty như là công ty Đông Nhang ạ? 큰 회사에서 사요. Hay là mua ở những cái công ty lớn ạ? 그리고 그 큰 회사는 Rồi những cái công ty lớn này 더 큰 회사에서 사요. họ mua từ những công ty lớn hơn ạ? 더 큰 회사는 Những công ty lớn hơn này 더 큰 회사에서 사요. họ mua từ những công ty lớn hơn nữa ạ? 그래서 큰 회사들은 Bởi vậy nên những cái công ty lớn ạ 나라에다 팔아요. thì 나라에. họ sẽ bán cho đối tượng là những quốc gia. 이게 곡물 회사예요. Đây là những công ty về lương thực 여기- lớn nhất thế giới ạ. 여기 동나이 가면은 카길이라는 회사 큰 공장이 있습니다. Ở Đồng Nai ạ có cái công ty, có một cái chi nhánh của công ty Gagin rất là lớn ạ. 예. 요게 이게 곡물 공장이에요. Đây là cái công xưởng chứa lương thực ạ. 이 큰 회사입니다. Đây là cái công ty rất lớn ạ. 이거는 가장 큰 회사예요. Đây là những công ty lớn nhất ạ. 예? 나라 간에 곡물을 사고 파는 일을 해요. Những công ty này ạ họ sẽ mua bán lương thực giữa các quốc gia, họ mua từ quốc gia và họ bán cho quốc gia. 다 유대인 회사예요. Đều là công ty của người Do Thái ạ. 석유 회사, 이 hay kể cả 세계의 những- 석유 회사 가장 큰 7개 회사가 있거든요. Ở trên thế giới họ có 7 công ty, 7 tập đoàn về dầu mỏ lớn nhất thế giới ạ. 다 유대인 거예요. Đều là của người Do Thái ạ. 다이아몬드 시장 Hay kể cả thị trường kim cương ạ, 다 유대인 회사입니다. đều là công ty của người Do Thái ạ. 세계 금값을 누가 정하냐? Giá vàng thế giới do ai định ra? 유대인이 정하는 Là 거예요. những người Do Thái định ạ. 그러니까 이 유대인이 돈을 잘 번다. 이거는 Cái việc mà những người Do Thái có thể kiếm tiền giỏi như thế này
성경에 이렇게 말했잖아요. Trong Kinh Thánh đã nói 내가 여러 나라에 꾸어줄지라도 너는 꾸지 아니하겠고. anh em sẽ cho nhiều nước vay nhưng anh em không vay mượn ai cả. 정확하게 이루어지는 거예요. Điều này đã được ứng nghiệm một cách rất chính xác ạ. 또 바다의 풍부가 내게로 온다 그랬죠. Và Kinh Thánh đã nói là sự phong phú biển cả sẽ đổ về với ngươi ạ. 바다의 풍부가 뭘까? Vậy thì sự phong phú biển cả ở trong Kinh Thánh này có nghĩa là gì ạ? 예, 이스라엘의 바다가 3개가 있습니다. Ở Israel có 3 loại biển ạ. 또 2개만 보면은 Chúng ta chỉ cần nhìn vào 2 cái thôi ạ. 하나는 사해바다예요. Cái thứ nhất là biển chết ạ. 사해바다는 Vốn dĩ biển chết ạ. 죽은 바다라는 뜻이죠. Biển chết là biển chết ạ. 예, 그러니까 이제 해발 800m가 낮아요. Biển chết ạ, nó thấp hơn cái mực nước biển ạ, những 800 mét ạ. 그래서 들어오는 물은 있는데 나가는 곳은 없어요. Nên là ở biển chết ạ, nó có nước đi vào thôi chứ nó không có nước đi ra, nó có đầu vào không có đầu ra. 그러니까 염도가 계속 높아져요. Nên là nồng độ muối ở trong này nó liên tục gia tăng ạ. 이게 다 소금이에요. Tất cả những cái này nó đều là muối ạ. 예, 아무 생명체도 살 수가 없습니다. Ở trong biển chết thì không có bất cứ một sinh vật nào có thể sinh sống ạ. 그래서 죽은 바다예요. Bởi vậy nên nó mới có cái tên là biển chết ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 죽어서 아무 쓸모없는 바다인 줄 người 알았는데 ta cứ tưởng cái biển chết này là một cái biển vô dụng, không có tác dụng gì. 이 엄청난 자원이 여기에 담겨 있다는 거예요. Nhưng người ta sau này đã biết được rằng ở đây lại có một nguồn tài nguyên rất lớn ạ. 우라늄까지 캐내는 사이다. Biển chết người ta đào được cả urani. 예, 우라늄은 핵을 만드는 원료예요. Urani chính là cái nguồn nguyên liệu để sản xuất bom hạt nhân đấy ạ. 그리고 천연가스로 대박난 이스라엘 대체 어느 정도길래? Và Israel giàu lên nhờ khí đốt tự nhiên, rốt cuộc là giàu đến mức nào? 이거는 15년 전에 발견된 건데요. Và cái việc này đã mới được phát hiện cách đây 15 năm trước ạ. 이스라엘의 큰 바다 지중해입니다. Biển lớn của Israel chính là biển Địa Trung Hải ạ. 이스라엘 지중해 바다에서 Và ở tại biển Địa Trung Hải của Israel, 엄청난 양의 가스전이 발견이 된 거예요. người ta đã phát hiện ra những hố khí đốt tự nhiên rất lớn ạ. 이게 다 이스라엘 바다에만 발견이 됐어요. Và những hố khí đốt tự nhiên này nó chỉ được phát hiện ở riêng cái vùng biển của Israel thôi ạ. 지금 가스를 팔려고 관을 유럽으로 연결하고 Và 있습니다. hiện nay Israel đang liên tục làm những cái đường ống để sản xuất, để xuất khẩu khí ga của mình sang châu Âu ạ. 이스라엘은 자원 빈국이에요. 자원이 없는 나라예요. Vốn dĩ Israel là một quốc gia không có nguồn tài nguyên ạ. 그런데 엄청나게 자원이 많아졌어요. Tuy nhiên bây giờ nguồn tài nguyên của Israel đã trở nên rất nhiều ạ. 바다의 풍부가 돌아왔습니다. Sự phong phú của biển cả đã đổ về với Israel ạ. 말씀 그대로죠. Và mọi thứ nó xảy ra đúng như lời Kinh Thánh đã nói, đúng ạ? 자, 10절. Câu 10 ạ. 내가 노하여 너를 쳤으나 이제는 나의 은혜로 너를 긍휼히 여겼은즉 이방인들이 내 성벽을 쌓을 것이요 그 왕들이 너를 봉사할 것이며 Dân ngoại sẽ xây lại tường thành ngươi, các vua của họ sẽ phục vụ ngươi, vì trong cơn tức giận ta đã đánh ngươi, nhưng nay ta lại thương xót ngươi theo ân huệ của ta. 과거에는 이스라엘 백성들이 무릎을 꿇었습니다. Ngày xưa dân Israel đã phải quỳ gối xuống à? 네, 지금은요. Nhưng mà bây giờ 왕들이 너를 봉사할 것이다. ở trong này có nói là các vua của họ sẽ phục vụ ngươi. 예, 1970년에 Vào năm 1970 독일 총리가 무릎을 꿇었습니다. Thủ tướng của Đức đã quỳ gối xuống xin lỗi 독일 대통령도 눈물을 흘렸습니다. Tổng thống của Đức cũng đã tuôn nước mắt 왜? 독일 사람들이 유대인들 많이 죽였거든요. Tại vì sao? Những người Đức đã giết những người Do Thái rất nhiều 다윗의 별이 세계를 지배한다. Ngôi sao David đang chi phối cả thế giới. 1995년에 Vào năm 1995 이스라엘 라빈이라고 하는 총리가 죽었습니다. Thủ tướng Lavin của Israel đã chết 그때 40개국에서 조문으로 왔어요. Và lúc đó 49 các nguyên thủ quốc gia ở trên thế giới đã trực tiếp đến viếng tang 미국 대통령도 있죠. Thậm chí có cả tổng thống Mỹ, đúng không ạ? 영국 대통령도 있죠. Tổng thống của 영국 Anh, 왕이죠. vua của Anh, đúng không ạ? 유명한 나라 사람들 다 온 거예요. Những quốc gia nổi tiếng và các nguyên thủ của họ đều đã đến 예, 안 갈 수가 없어요. Họ không thể nào không đến 예. 장례식이 있을 때마다 Mỗi khi mà ở đó có đám tang ở Israel ấy 오바마도 있죠. cũng có Obama tham dự, đúng không ạ? 그렇죠. Đúng ạ. 너를 세계의 모든 민족 위에 뛰어나게 하실 것이라.
thì Jehovah Đức Chúa Trời của anh em sẽ làm cho anh em trội vượt mọi dân tộc trên đất này. 그 미국 내에 거주하는 그 유대인의 수가 600만 명 정도 됩니다. Số người Do Thái sinh sống ở Mỹ là khoảng 6 triệu người ạ. 예. 근데 해마다 이제 유대인들이 모여서 Và mỗi năm những người Do Thái ở trong nước Mỹ sẽ đều nhóm lại với nhau 모임을 해요, 모임. và họ sẽ tổ chức một buổi nhóm ạ. 유대인들이 모여서 모임을 하는 거예요. Những người Do Thái sẽ nhóm lại với nhau ạ. 그러면 그때 Và mỗi lúc đó ạ, 미국의 의회가 쉽니다. 쉬어. lúc đó ạ, tất cả quốc hội và nghị viện của Mỹ đều nghỉ ạ. 왜 쉬어요? Tại vì sao họ lại nghỉ ạ? 유대인들 모임에 참여해야 돼. Bởi vì họ phải tham gia vào trong cái buổi nhóm của người Do Thái này ạ. 미국의 국회의원들이요. Tất cả đây đều là những ủy viên của Mỹ ạ. 한번 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. Những người có mặt ở đây là những người đã nỗ lực hơn ai hết vì các hoạt động ủng hộ Israel. Trong số nhiều tổ chức vận động hành lang ở Mỹ, AIPAC tự hào là tổ chức có quy mô lớn nhất và được đánh giá là nhóm vận động có sức ảnh hưởng mạnh mẽ nhất đối với các chính trị gia Mỹ. Sáu 6.000 người Do Thái tập trung tại đây, sử dụng tầm ảnh hưởng của mình để thu hút các nhà lãnh đạo từ nhiều lĩnh vực khác nhau của Mỹ. Hơn một nửa số thượng nghị sĩ ở Mỹ đang có mặt ở đây. Ngày mai, chúng tôi dự định sẽ gặp tất cả các nghị sĩ. Mỗi khi sự kiện AIPAC được tổ chức, Quốc hội Mỹ tạm ngừng họp. Và phần lớn các nghị sĩ đều đến đây. Năm nay, Thượng nghị sĩ John Kerry, Phó Tổng thống Joe Biden và nhiều nhân vật chủ chốt trong chính quyền Obama đã có mặt tại đây. Quốc hội Mỹ như được chuyển hết qua đây và cộng đồng người Do Thái đang tiến hành cuộc vận động hành lang vì Israel tại đây. Ở đây, các chính trị gia Mỹ tuyên bố sự ủng hộ không do dự đối với Israel. Tôi đảm bảo với các bạn rằng Tổng thống Obama cũng ủng hộ các bạn. Với tư cách là Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, tôi sẽ dốc toàn lực. Tôi sẽ nỗ lực để thực hiện khoản hỗ trợ an ninh 30 tỷ USD đã cam kết với Israel. Ngoài ra, Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự và Israel sẽ duy trì sức mạnh quân sự của mình. Xin giới thiệu Thượng nghị sĩ Obama. Vào năm 2008, ngay trong ngày Thượng nghị sĩ Obama đánh bại Thượng nghị sĩ Hillary để trở thành ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ, nơi đầu tiên mà ông tìm đến chính là hội nghị AIPAC, tổ chức vận động hành lang của người Do Thái tại Mỹ. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, AIPAC. Dù phải đàm phán với người Palestine theo cách nào đi nữa, thì chúng tôi vẫn sẽ bảo vệ Israel với tư cách là một quốc gia Do Thái. Cần có một đường biên giới rõ ràng để đảm bảo an ninh cho Israel. Jerusalem sẽ tiếp tục là thủ đô của Israel. 미국 정치인들이에요. Đây là những nhà chính trị gia của Mỹ đấy ạ. 여기 왜 갔을까요? Tại vì sao họ lại tham gia vào hội nghị này ạ? 그 미국에는 베트남 사람들도 많이 살아요. Ở Mỹ cũng có nhiều người Việt Nam sinh sống lắm ạ. 한국 사람들도 많이 살고. Ở đó cũng có nhiều người Hàn sinh sống 한국 ạ. 사람도 한 300만 명 정도 있을걸요? Ở Mỹ chắc cũng có khoảng 3 triệu người Hàn sinh sống ạ. 베트남 사람도 마찬가지입니다. Ở đó cũng số lượng người Việt cũng tương tự ạ. 역시 Nhưng mà quả nhiên ạ. 베트남 사람들도 모이고 한국 사람들도 Quả 모여요. nhiên ở đó người Việt cũng nhóm với nhau mà người Hàn cũng nhóm với nhau ạ. 근데 거기도 갈까? 여기 Thế nhưng 사람들. mà liệu rằng những thượng nghị sĩ này của Mỹ có tham gia vào trong những cuộc họp đó không ạ? 갈까요? Liệu rằng 미국 họ có đi không 정치인들이 ạ? 갈까요? Những nhà chính trị gia của Mỹ có đi đến đó không ạ? 갈 리가 없죠. Không có chuyện gì để họ 왜 đi đúng 이렇게 không ạ? 가냐고요? Nhưng mà tại sao ở đây thì họ lại bắt buộc đi ạ? 트럼프도 가요. Tổng thống Donald Trump cũng đi ạ. APEC이라고 써 있잖아요. Ở trong này bên cạnh có ghi là AIPAC đúng không ạ? 에?
거기서 막 이스라엘 지지하는 거예요. Ông liên tục đưa ra những cái phát biểu là bảo vệ Israel ạ. 지금 미국이 이란이랑 전쟁하고 있어요. Hiện nay Mỹ đang chiến tranh với lại Iran đúng không ạ? 그럼 미국이 왜 이란이랑 전쟁합니까? Nhưng mà tại vì sao Mỹ lại tiến đánh Iran à? 그 이스라엘 때문에 그런 Đó là 거예요. vì Israel à. 이란이 이스라엘 미워하거든요. Iran thì ghét Israel à. 이란의 목표는 Mục tiêu của Iran à 이스라엘을 완전히 없애버리는 거예요. là loại bỏ hoàn toàn Israel à. 그래서 핵무기를 만들어요 지금. Bởi vậy nên là Iran liên tục nghiên cứu tạo ra bom hạt nhân à 이스라엘을 완전히 없애버리려고. để loại bỏ hoàn toàn Israel à. 그래서 미국이 개입해가지고 전쟁하는 Nên là 거예요. Mỹ đã can thiệp vào trong này và chiến tranh à. 왕들이 너를 봉사할 것이며. Các vua sẽ phục vụ các ngươi. 완전히 바뀌었죠. Hoàn toàn đã được thay đổi đúng không ạ? 땅이 회복이 되고 Đất đai của Israel đã được hồi phục à? 아름답게 되고 Đã trở nên đẹp đẽ à? 또 민족이 동서남북에서 다 돌아옵니다. Dân tộc đang quay trở về từ Đông Tây Nam Bắc à? 돌아올 때 열방의 재물을 갖고 오고 Và khi mà họ quay trở về họ đem theo của cải mà quay trở về đúng không ạ? 바다의 풍부도 돌아왔습니다. Sự phong phú của biển cả cũng quay trở về à? 왕들이 너를 봉사하고 Các vua 있습니다. đang phục vụ các ngươi à? 너희 중에 한 사람이 1000명을 당하리니 Một người trong anh em có thể đuổi được cả 1000 người của chúng. 하나님이 뒤에서 싸우시고 계십니다. Vì Đức Chúa Trời đứng ở đằng sau và chiến đấu cho dân Israel ạ. 한 사람도 남김없이 다 돌아올 거라고 그랬어요. Và trong Kinh Thánh con nói rằng tất cả sẽ quay trở về, chẳng để sót một ai ạ. 예, 지금요 유대인들이 돌아가는 속도가 점점 빨라지고 Và 있습니다. tốc độ những người Israel quay trở về nước của mình đang dần dần rất nhanh ạ. 미얀마에 사는 유대인들이 Đây là những người Do Thái sống ở Myanmar. Họ 돌아갔습니다. đang quay trở về ạ. 예멘입니다. Đây là Yemen ạ. 유대인들 Những 돌아갔습니다. người Do Thái đang quay trở về ạ. 이스라엘은 이주민을 위해서 아파트를 건설하고 있고요. Ở Israel đang liên tục xây dựng những chung cư để cho những người Do Thái di cư về 여기는 ạ. 중국인데요. Đây là ở Trung Quốc ạ. 중국에도 유대인들이 살아요. Ở Trung Quốc cũng có người Do Thái sinh sống ạ. 예. 유대인이에요, 유대인. Đây là người Do Thái ạ. 예. 부모님이 자기한테 계속 이야기하는 겁니다. Cha mẹ của người này luôn nói cho người này biết rằng mình là người Do Thái ạ. 너는 유대인이다. Con là người Do Thái, 너는 돌아가야 된다. con phải quay trở về. 하나님 돌아오라고 하셨다. Đức Chúa Trời đã nói là con phải quay trở về. 예. Chúng ta phải quay về. 이게요, 정부에서 Và ở chính phủ ạ, 계속 피를 검사했대. người ta 매년. liên tục kiểm tra máu ở của những người này mỗi năm ạ, 진짜 유대인인지 để xem những người này có phải thực sự là người Do Thái hay không. 확인하는 거예요. Kiểm tra. 요즘에는 피를 검사하잖아요. Dạo gần đây thì chúng ta hay kiểm tra máu đúng không 네? ạ? 그럼 우리 조상 중에 어떤 피가 들어가 있는지 다 나와요. Thì chúng ta có thể biết được rằng tổ tiên của chúng ta là thuộc dòng giống ở đâu ạ? 네. 한국 사람 피가 얼마나 Có bao 섞였는지, nhiêu phần trăm là người Hàn, 중국 사람 피 bao nhiêu phần trăm người Trung Quốc, 다 나와요. nó hiện ra hết ạ. 그래서 검사한 거예요. Và vậy nên người ta mới cho kiểm tra máu à? 이분이요 이스라엘로 갔습니다. Và người này đã quay về Israel à? 이스라엘로 갔어요. Người này đã quay về à? 유대인이잖아. Là người Do Thái à? 가셨어요. Đã quay về à? 전 세계에 있는 유대인들이 다 간다니까요 지금. Và bây giờ những người Do Thái ở trên toàn thế giới đang quay trở về rồi à? 미국 유대인도 계속 돌아가고 Và những 있고. người Do Thái ở Mỹ cũng đang quay trở về. 여기 인도입니다. Đây là ở Ấn Độ à? 인도 국기 있죠? Đây là có quốc kỳ của Ấn Độ đây à? 네, 멕시코, Ở Mexico à? 에티오피아. Ở Ethiopia. 유대인 알리아 앞으로 10년 남았다. Alia của người Do Thái chỉ còn 10 năm. 네, 10년 안에 다 돌아갈 거다 이 말이야. Tức là ở đây họ nói rằng chỉ trong 10 năm tới, những người Do Thái đều sẽ quay trở về Israel hết ạ. 진짜 다 돌아갈까요? Thực sự liệu rằng họ có quay trở về hết được hay không ạ? 돌아갈 수밖에 없어요. Họ không thể không quay trở về ạ. 그러니까 위험하니까요. 돌아올 수밖에 없는 Và khi 거예요. mà ở trong tình trạng nguy hiểm như vậy, những người Do Thái bắt buộc họ phải quay trở về nước của mình ạ. 이 사람도 이렇게 말하잖아요. Người này cũng đã nói à, 올 생각이 vốn dĩ 없었습니다. là người này không có suy nghĩ về 그런데 Israel, 전쟁이 나는데 어떻게 해요? nhưng vì chiến tranh xảy ra nên bắt buộc phải về ạ. 돌아가야 돼요. Phải về ạ. 하나님은 한 사람도 남김없이 다 돌아온다고 Đức 그랬습니다. Chúa Trời đã nói rằng Ngài sẽ để cho tất cả những người Israel quay trở về, chẳng để sót một ai ạ. 그리고 그 돌아오는 때는 Và thời điểm mà dân Israel quay trở về trên đất của mình ạ, 끝날에 돌아온다 đó 그랬잖아요. là họ quay trở về vào ngày cuối cùng ạ. 어제 보여드렸죠? Hôm qua thầy đã cho mọi người xem đúng không ạ? 이스라엘 정보 홈페이지입니다. Đây chính là trang web của chính phủ Israel ạ. 예, 유대인들은 마지막 때 이스라엘로 돌아온다. Người Do Thái sẽ trở về Israel vào thời kỳ cuối cùng. 예, 이거는 성경에 나와 있는 Và 내용이니까 đây là nội dung được xuất hiện ở trong Kinh Thánh. 예, 유대인들은 그것을 그대로 믿고 Bởi vậy 있어요. nên là những người Do Thái họ tin y như những gì ở trong Kinh Thánh ghi chép ạ. 그 유대인들이 다 돌아올 때 Khi mà những người Israel, những người Do Thái quay hết trở về ạ, quay trở về hết ạ. 그때가 역사의
마지막 때다 이 말이에요. Có nghĩa rằng cái lúc mà họ quay trở về hết đó chính là lúc kết thúc của lịch sử nhân loại ạ. 그 이스라엘은 하나님의 시계입니다. 시계. Dân Israel chính là đồng hồ của Đức Chúa Trời ạ. 이스라엘의 모습을 보면 Nếu như nhìn vào hình ảnh của dân Israel ạ, 인류 역사가 얼마나 진행되고 있는지를 알 수가 있는 거예요. chúng ta có thể biết được rằng lịch sử của nhân loại đang đi đến đâu ạ. 5분만 쉬고 이어서 Chúng ta cùng nghỉ 말씀드리겠습니다. 5 phút và thầy sẽ chia sẻ tiếp ạ. 자, 이 성경에는 Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 예언이 기록이 되어 있다고 như thầy 말씀드렸는데 đã chia sẻ là ở trong sách Kinh Thánh có ghi chép về những lời tiên tri ạ. 남은 시간에는 Và thời gian còn lại ạ, 미래에 있을 일을 좀 말씀드릴게요. thầy sẽ chia sẻ cho mọi người về những ghi chép về những điều sẽ xảy ra ở trong tương lai ạ. 요한계시록은요, Ở trong sách Kinh Thánh Khải Huyền ạ, 이 역사의 마지막 때 되어질 일들을 기록한 ở 겁니다. trong sách Kinh Thánh Khải Huyền có ghi chép về những chuyện xảy ra ở trong thời kỳ cuối cùng ạ. 요한계시록 13장을 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Khải Huyền đoạn 13. 요한계시록 13장 Khải Huyền đoạn 13, 16절입니다. câu 16 ạ. 5절부터 보실까요? Chúng ta 5절부터. nhìn từ câu 5 trước đi ạ. 또 짐승이 큰 말과 참남된 말하는 입을 받고 또 42달 일할 권세를 받으니라. Con thú được ban cho cái miệng nói những lời ngạo mạn, phạm thượng, nó được phép thực thi quyền hạn trong 42 tháng. 한 짐승이 나오는데 이게 사람입니다. 사람. Ở trong này có nói đến con thú ở đây là chỉ về người ạ. 큰 말은 권세를 말하는 거예요. Ở đây là nói những lời có nói, 권세. ở đây có nói về quyền thế ạ. 이 세계를 지배하는 그런 큰 권세를 가진 사람이 나올 Tức ở 것이다 이 đây 말이에요. là nói về việc sẽ có một người xuất hiện và có một quyền thế có thể cai trị toàn thế giới ạ. 그의 통치 기간이 42달입니다. Và 3년 반입니다. Trong này có nói là thời hạn mà người này có thể thực thi quyền lực của mình là 42 tháng, tức 근데 là 그 3 năm rưỡi ạ. 사람이 이제 세계를 어떻게 통치하냐면 Và người này sẽ thống trị thế giới như thế nào? 16절, Thì từ câu 16 có ghi ạ. 16절부터 17절까지 여기 화면에 있죠? Từ câu 16 đến câu 17 có ghi ở trên màn hình đấy ạ. 읽어보세요. Nó cũng khiến mọi người cả bé lẫn lớn, giàu lẫn nghèo, tự do lẫn nô lệ phải có một dấu trên tay phải hoặc trên trán để không ai có thể mua hay bán được nếu không có dấu ấy, tức là tên của con thú hay số của tên nó. 이 어떤 표를 받게 해가지고 Ở trong này có nói là cái người đó sẽ khiến cho mọi người phải nhận một con dấu ạ. 그것은 매매의 수단으로 사용한다는 거예요. Và sử dụng con dấu này làm cách thức mua bán ạ. 자, 이 내용을 좀 생각해 보도록 Và chúng ta sẽ 하겠습니다. cùng suy nghĩ về nội dung này ạ. 시대별로 Mỗi thời đại ạ 매매의 수단이 바뀌어 왔었죠. đều đã được thay đổi cách thức mua bán cho đến ngày nay, đúng không ạ? 과거에는 물물 교환을 했습니다. Ngày xưa là trao đổi đồ, lấy đồ, đúng không ạ? 그리고 이 주화가 나오고 Rồi sau đó là có tiền xu, đúng không ạ? 그리고 화폐가 나왔어요. Rồi sau đó mới có tiền giấy ạ. 그다음 우리 시대는 이제 신용카드를 많이 쓰죠. Và trong thời đại của chúng ta ngày nay thì sử dụng thẻ tín dụng nhiều, đúng không ạ? 그리고 더 발전이 돼서 Nhưng mà phát triển hơn nữa ạ, 요즘에는 가상화폐도 쓰고, dạo gần đây hay dùng tiền ảo ạ. 이 실제로 이제 카드나 현금을 안 쓰는 그런 시대가 많이 되고 있죠. Nói chung hiện tại thì thời đại của chúng ta ngày nay người ta đang không có sử dụng tiền mặt trên thực tế, đúng không ạ? 이 애플 CEO입니다. Đây chính là giám đốc của công ty Apple ạ. 다음 세대에 태어나는 아이들은 돈이 무엇인지 모르게 될 것이다. Ông nói rằng những đứa trẻ được sinh ra vào thế hệ tiếp theo chúng sẽ không biết được tiền mặt là gì. 왜냐하면 현금을 점점 안 쓰기 Bởi vì 때문에. dần dần là người ta không sử dụng tiền mặt nữa à. 저도 한국에 가면 현금을 거의 안 써요. Bây giờ thầy mà về Hàn là gần như thầy không có sử dụng tiền mặt à. 카드 하나로 다 되는 겁니다. Chỉ dùng một cái thẻ thôi là làm tất cả mọi thứ à. 너무너무 편하죠. Rất là tiện lợi à. 현금 사라지는 북유럽. Ở Bắc Âu thì không còn tiền mặt nữa. 현금 없는 세상이 온다. Một thế gian không sử dụng tiền mặt sẽ đến. 이미 그런 세상이 왔죠. Bây giờ đã đến một thế gian như vậy à. 중국은 왜 현금 없는 사회를 원하는가? Tại sao Trung Quốc muốn một xã hội không tiền mặt? 여기가 이제 작은 길거리에서 파는 사람입니다. Đây là những người mà bán rau ở trên đường thôi ạ. 예, 이런 작은 시장은요, 그냥 현금 거래했어요, 과거에는. Ngày xưa những cái chợ cóc như thế này ạ thì là người ta sẽ chỉ sử dụng tiền mặt để mua bán thôi ạ. 근데 다 모바일 결제를 하는 거예요. Nhưng mà bây giờ chuyển sang hết là thanh toán online, đúng không ạ? Chuyển khoản ạ. 거스름돈을 안 줘요, 못 줘요. Bây giờ mà trả tiền mặt là người ta không có tiền lẻ để trả lại à. 현금을 안 쓰니까. Bởi vì người ta không có sử dụng tiền mặt nữa à. 현금이 빠르게 없어지고 있습니다. Trung Quốc đang nhanh chóng không còn sử dụng tiền mặt. 인구의 71.4%가
모바일 결제를 합니다. 71,4% dân số đang sử dụng thanh toán di động à? 이게 2019년도 기준이니까요. Đây là cái bài báo của năm 2019 ạ. 지금은 또 훨씬 더 바뀌었을 거예요. Nên là bây giờ có lẽ nó đã còn thay đổi nhiều hơn nữa rồi ạ. 카드의 문제점, Cái vấn đề của sử dụng thẻ là gì ạ? 네, 분실과 위조입니다. Đó chính là dễ bị thất lạc hoặc bị sao chép ạ. 제가 실제로 카드를 분실했거든요. Thực tế là thầy đã từng bị thất lạc thẻ một lần ạ. 한국 카드였어요. Là cái thẻ mà ở bên Hàn Quốc ạ. 누가 그것을 주워가지고 Nhưng ai đó đã nhặt được cái thẻ này của thầy. 고법에 가가지고 Rồi sau đó là đi ra khu vực Gò Vấp ạ. 긁었어요. Quẹt thẻ của thầy ạ. 네. 7천만 동어, 6천만 동어치. Mà quẹt những 60 triệu ạ. 결제가 안 됐습니다. Mà may là chưa có thanh toán ạ. 그러니까 이 분실되면 위험하거든요. Nếu như mà bị thất lạc thì rất là nguy hiểm ạ. 이 카드의 문제점이에요. Đó là vấn đề khi mà sử dụng thẻ. 그리고 요즘에는 위조가 너무 쉬워요. Và dạo gần đây ạ, cái việc mà ngụy tạo nó rất là dễ ạ. 금방 위조하거든요. Ngụy tạo rất là nhanh ạ, sao chép rất là nhanh ạ. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 카드 다음에는 우리가 어떻게 매매를 해야 될까? người ta có những cái tính toán rằng vậy thì chúng ta phải sử dụng cái phương án mua bán gì thay thế cho thẻ đây. 학생들이 배우는 교과서에 이렇게 나옵니다. Ở trong sách giáo khoa của học sinh học đã có một cái nội dung như thế này ạ. 미래 사회의 화폐. Tiền tệ trong tương lai, 이마나 손에 전자칩을 달거나 표시해 놓고 처리한다. gắn chip điện tử hay là đánh dấu lại vào trán hoặc tay rồi xử lý. 네. 이미 많은 사람들이요. Đã có nhiều người, 미래에 이런 화폐가 나올 것이라고 예상을 했습니다. chưa gì đã có nhiều người dự tính rằng về mặt thanh toán trong tương lai sẽ là như thế này ạ. 이마에다가 받아버리자. Chúng ta hãy gắn nó ở trên trán. In 10 years you will have. 10 năm sau bạn sẽ, 10년 안에 당신은 이것을 갖게 될 nghĩa là 것입니다. trong 10 năm tới bạn sẽ nhận một cái như thế này ạ. 이게 이제 한 30년 전에 신문이에요. Bài báo này là của khoảng 30 năm trước rồi đấy ạ. 아주 오래됐죠. Đã rất là lâu đúng không ạ? 그러니까 이 그림이 투박한 거예요. 투박해. Nên là nhìn cái hình nó trông rất là thô đúng không ạ? 그런데 그런 생각을 갖고 있었다는 거예요. Tuy nhiên, tức là ngày xưa người ta đã có, mấy năm trước người ta đã có những cái suy nghĩ này ạ. 앞으로는 이렇게 될 것이다. Là sau này sẽ thay đổi trở thành một thế giới như thế này ạ. 자, 아까 이 매매의 수단을 어떻게 바꾼다고 그랬어요? Như nãy ạ, ở trong Kinh Thánh đã nói là phương thức mua bán sẽ được thay đổi như thế nào ạ? 저가 모든 자입니다. 모든 자. Ở đây có nói là nó khiến mọi người, là 전 tất cả mọi người, 세계의 모든 사람에게 là khiến cho tất cả mọi người ở trên thế giới ạ, 오른손이나 이마에 표를 받게 하고 sẽ nhận một con dấu ở trên tay phải hoặc là ở trên trán ạ. 이게 없으면은 Nếu như mà 매매를 không, 못 해요. và nếu như mà không có con dấu này thì sẽ không có thể mua hay bán được ạ. 이제 현금 없어져요. Và sẽ là biến mất tiền mặt, không còn sử dụng tiền mặt nữa, 카드 없어져요. cũng không còn thẻ nữa. 네. 모모 Sử 안 dụng 돼요. Momo cũng không được ạ. 무조건 이걸로만 바꿔요. Nhất định là phải đổi thành cái này ạ. 진짜 그런 시대가 올 Thực 겁니다. sự sẽ đến một thời đại như vậy ạ. 지금 Và ngày nay ạ, 기술적으로 về mặt kỹ thuật, 어떤 칩을 몸에 심을 수 있는 기술이 다 완성이 됐습니다. người ta đã hoàn thành công tác triển khai gắn một con chip nào đó vào cơ thể của con người ạ. 뇌에 칩만 심으면 몰랐던 외국어가 술술 나온다. Cấy chip vào não thì có thể nói một ngoại ngữ mà mình không biết. 예, 하나 심어야 되겠어. Chắc là thầy cũng phải cấy một con ạ. 싸우키년득 칩, 노이띵비득. 그죠? Đúng không? 지금 이런 시대예요. Bây giờ là một thời đại như thế này ạ. 이 일론 머스크라는 사람이 회사를 만들었습니다. Người này tên là Elon Musk và Elon Musk đã thành lập một công ty sản xuất con chip này ạ. 네. 이 원숭이 뇌에다가 칩을 심었어요. Người này đã cấy con chip vào trong não của con khỉ ạ. 야. Một con khỉ 9 tuổi chạm vào cần điều khiển bằng tay trước màn hình trò chơi điện tử. Nó di chuyển quả bóng về phía hình vuông. Nó làm như vậy vì mỗi khi quả bóng chạm vào hình vuông thì nó sẽ được uống sinh tố chuối ở ống hút. Tuy nhiên cần điều khiển đang trong trạng thái bị nút phích cấm. Trong một trò chơi khác, nó chơi mà không cần điều khiển gì cả, chỉ chơi bằng cách nhìn vào. Trong cả hai thí nghiệm, trên thực tế là nó hoạt động thông qua con chip đã được cấy vào não của con khỉ. 원숭이 똑똑하잖아요. Con khỉ nó rất là thông minh đúng không ạ?
그러니까 이걸로 움직여서 공을 맞추면은 Tức là nó biết rằng là nếu như mà dịch chuyển cái tay cầm 신도가 나오는 거예요. mà cái quả bóng này nó di chuyển đúng là nó được uống sinh tố à. 그러니까 이렇게 계속 했단 말이에요. Nên là lúc đầu là nó cứ dịch ạ. 요 원숭이에게 칩을 심었어요. Nhưng mà con khỉ này thì đã được cấy chip vào não bộ à. 그리고 Và rồi ạ, 요거를 mọi người để ý ạ, cái tay cầm này ạ, 빼놨잖아요. phích cắm đã bị rút ra đúng không ạ? 근데 계속 또 움직이네. Nhưng mà sao quả bóng ở trên màn hình nó vẫn dịch chuyển được ạ? 원숭이가 뇌로 그것을 조정하는. Bởi vì vốn dĩ thực tế ở đây quả bóng được dịch chuyển bởi cái chỉ thị trong não bộ đến con chip của con khỉ ạ. 짐승들 실험 다 끝나고요. Người ta đã thí nghiệm ở trên động vật xong rồi ạ. 이제 작년부터는 사람의 뇌에다 심기 시작했습니다. Và bắt đầu từ năm ngoái người ta đã thí nghiệm trên não bộ của người thật ạ. 예, 이 사람 실제 받았어요. Người này đã nhận con chip này trên thực tế ạ. 예, 그리고 생각만으로 Và sau đó người này chỉ cần dùng suy nghĩ 컴퓨터를 움직여요. và dịch chuyển điều khiển máy tính ạ. 움직인다니까 진짜. Có thể điều khiển được ạ. 지금 이런 시대예요. Bây giờ là một thời đại như thế này rồi đấy ạ. 기술적으로 다 준비가 됐다는 거예요. Về mặt kỹ thuật thì mọi thứ đã được chuẩn bị ạ. 그리고 기술이 된다고 해도 Và không phải là chỉ cần kỹ thuật chuẩn bị xong là được ạ. 누가 이런 칩을 받겠어요? Nghe cái việc mà cấy chip thì ai có thể nào mà nhảy ra cấy chip luôn à? 익숙해지지 않으면 안 받는 거예요. Nếu như mà không có cảm thấy thân thuộc ạ, thì sẽ không có cấy chip ạ. 근데 과거부터요. Nhưng mà từ quá khứ, 벌써 từ trước ạ, 이게 10년 전입니다. khoảng 10 năm trước đây ạ, 동물을 등록해라. 동물 등록제를 시행했습니다. người ta đã tiến hành là bắt buộc là phải cấy những con chip trên động vật ạ. 애완견을 키우다 버리는 사람들이 많으니까요. Tại vì có nhiều trường hợp là nuôi động vật, nuôi thú cưng rồi bỏ nó đi ạ. 이 동물을 등록하라는 거예요. Đây là người ta bắt buộc là phải đăng ký cho động vật ạ. 그 등록 방법이요. Và cái cách đăng ký cho động vật này ạ, 칩을 심는 거예요, 칩을. đó chính là cấy chip vào trong cơ thể của con động vật. 몸에다가 Cấy chip vào trong cơ thể của động vật ạ. 사람들에게요. 생체 칩을 심는 사례가요. 많아지고 있습니다. Đang có rất nhiều sự việc là người ta cấy chip sinh học vào trong cơ thể của người ạ. 예. 이렇게 칩을 심는 거예요. Người ta cấy chip như thế này vào ạ. 쌀알 만한 크기입니다. Cái con chip này nó chỉ bằng khoảng một hạt gạo thôi ạ. 이 생체 칩입니다. Đây là chip sinh học ạ. 이렇게 심는 거예요. Người ta cấy vào trong cơ thể như thế này ạ. 이런 칩을. Con chip như thế này ạ. 이거 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 이 사람 칩을 받았어요. Người này đã cấy con chip ạ. Một người đàn ông đặt tay lên máy thanh toán, lập tức việc thanh toán được hoàn tất. Điều kinh ngạc là vì trong tay của người đàn ông này có gắn con chip RFID nhỏ. Con chip này không chỉ hoạt động như thẻ tín dụng mà còn đem lại nhiều tính năng. Nó được đưa vào dưới da bằng cách tiêm và nó có thể thực hiện đa dạng các tính năng như đóng mở cửa, thanh toán, thậm chí còn có thể mở cửa xe nên rất thuận tiện. 이렇게 칩을 사용하는 사람들이 많아요. Đang có rất là nhiều người sử dụng con chip như thế này ạ. 스웨덴에서는 2만 명이 칩을 받았다. 이게 8년 전 뉴스거든요. Ở Thụy Điển đã có hơn 20.000 người đang sử dụng con chip. Đây là bài báo của 8 năm trước ạ. 미국의 한 IT 기업은 희망 직원 50명에게 쌀알 크기의 칩을 주입하기로 했습니다. 엄지와 검지 사이에 주사를 놓듯이 집어넣습니다. It's the next thing that's inevitably going to happen and we want to be a part of it. 앞으로 반드시 이렇게 된다는 거예요. Ở đây người ta cũng đang nói là sau này nhất định sẽ thay đổi như thế này ạ. 예. 그게 맞을 겁니다. Và điều đó nó sẽ đúng 그건 đấy ạ. 진짜 편하거든요. Như vậy sẽ rất là tiện lợi ạ. Amazon Go là cửa hàng tiện lợi mà không có bất kỳ thu ngân nào. Hiện công ty đã triển khai mô hình này tại thành phố quê nhà Seattle. Amazon Go cho phép khách hàng lấy những món họ cần rồi đi thẳng về nhà. Tiền sẽ được tính lại sau vào tài khoản Amazon của họ, không cần phải xếp hàng. 그냥 나가잖아요. Người này cứ cầm đồ và đi ra luôn đúng không ạ? 들어가고 나가서 그냥 다 계산이 되는 거예요. Đi vào và cầm đồ đi ra là nó tự động thanh toán rồi ạ. 그러니까 이 칩을 받고 우리가 이렇게 매매 수단을 이렇게 바꿔버리면 nên là 정말 편리한 세상이 오는 겁니다. Nên là khi mà chúng ta thay đổi bằng cách là cấy chip và sử dụng nó để thanh toán thì thực sự sẽ trở thành một thế giới rất là tiện lợi ạ. 그리고 이것을 받아야 될 수밖에 없는 그런 시대가 올 거예요. Và sẽ đến một thời đại mà nhất định chúng ta sẽ phải nhận con chip này. 이게 뭔지 아세요? Mọi người biết cái này là gì không ạ? 코로나 백신 패스포트죠? Đây chính là cái chứng minh là mình đã tiêm vaccine đúng không ạ? 네. 백신 안 맞으신 분 계세요? Ở đây có vị nào là chưa tiêm vaccine Covid không ạ? 없네요. Nó không có ạ. 안 맞을 수가 없어요. Không thể không tiêm đúng không ạ? 왜 살 수가 없는데? 안 Vì mình không 맞으면? tiêm thì mình không có sống được, sinh hoạt được ạ. 이 매매의 수단을 바꾸는 것도 마찬가지입니다. Thì cái việc mà thay đổi phương thức mua bán cũng vậy ạ.
정부에서 필요하다고 생각이 되면 Nếu như mà chính phủ xem đây là điều cần thiết 예, 다 받으라고 할 겁니다. thì sẽ nói tất cả mọi người phải thay đổi và nhận con chip này ạ. 근데 우리는 코로나를 겪어봤잖아요. Như chúng ta cũng đã trải nghiệm Covid rồi đấy ạ. 앞으로 코로나 같은 전염병이 팬데믹이 올까요, 안 올까요? Liệu rằng sau này có những cái bệnh dịch giống như là Covid sẽ đến nữa hay không ạ? 코로나 같은 전 세계 팬데믹이 올까요, 안 올까요? Sẽ có cái bệnh dịch giống như là Covid đến nữa hay không ạ? 반드시 올 겁니다. Nhất định sẽ đến nữa. 안 올 수가 없어요. Không thể không đến nữa. 다 학자들은 그렇게 예측합니다. 반드시 엄청난 전염병이 다시 올 것이다. Các nhà học giả đã nói rằng nhất định sẽ có những cái bệnh dịch truyền nhiễm lớn như vậy sẽ xảy đến nữa ạ. 그러면 그 전염병을 어떻게 통제할까요? Nếu vậy thì bây giờ trong dịch bệnh như vậy phải quản lý như thế nào? 이번에 다 겪었잖아요. 전 세계가 겪었잖아요. Lần trước thì cả thế giới cũng đã trải qua rồi. 이 국경을 폐쇄해도 안 되고 국경 Lúc đó thì 못 들어오게 해도 đã đóng cửa đúng không ạ? Đóng cửa giao thương đúng không ạ? 막을 수가 없잖아요. Nhưng mà cũng không có ngăn được đúng không ạ? 가는 곳마다 열을 재고. Đi nơi nào cũng phải đo thân nhiệt à? 자, 그래서 사람들이 어떻게 Và 생각했냐면 rồi người ta suy nghĩ cái gì ạ? 야, 이런 팔찌를 차면 되겠다. Nếu vậy thì đeo những cái vòng tay như thế này thì tốt ạ. 이 팔찌가 뭐냐면요. Đeo những cái vòng tay này là như thế nào ạ? 이게 인터넷으로 실시간 연결이 돼 있고 Cái này nó có thể kết nối trực tiếp trên internet. 24시간 내내 자기의 체온을 다 인터넷에 올립니다. Và có thể đăng thông tin của mình cũng như thân nhiệt của mình lên mạng 24/24 ạ. 예, 위치하고. Từ vị trí. 예, 그러면요. 우리가 이런 팔찌를 다 차고 있다면 Nếu như mà chúng ta tất cả đều sử dụng những cái vòng tay như thế này. 지금 7분에 40도 열이 나는 사람, 40도 넘게 체온이 올라가는 사람은 인터넷에 다 올라오게 돼 있어요. Thì tất cả những cái người mà có nhiệt độ cao trên 40 độ ạ thì nó sẽ đều cập nhật ở trên mạng luôn ạ. 여기 보세요. Như chúng ta cùng xem ở đây. Giả dụ, đối với tôi, hiện giờ có một cách nhanh nhất để vượt qua khủng hoảng Covid. Đó chính là chiếc vòng tay ảo mà tôi đang đeo. Chiếc vòng tay này kiểm tra nhiệt độ cơ thể và nhịp tim của tôi 24/24 và gửi dữ liệu đó về máy chủ trung tâm. Dữ liệu được lưu trữ và phân tích bởi máy tính. Thực tế, chính phủ Anh cũng đã từng lên kế hoạch vận hành một hệ thống máy chủ tập trung vào mùa hè năm ngoái. Nếu mọi người đều đeo chiếc vòng như thế này, thuật toán sẽ biết bạn bị bệnh trước cả khi bạn tự nhận ra. Và nó có thể biết bạn đã ở đâu, đã gặp những ai. Tất nhiên, đường lây nhiễm sẽ được nhanh chóng ngăn chặn. Và chắc chắn chúng ta có thể ngăn chặn đại dịch. Thật tuyệt vời, phải không? 예, 앞으로 코로나 같은 것이 다시 오면요. Nếu như sau này có những đại dịch giống như Covid đến nữa ạ, 똑같은 실수를 반복하지 않을 거예요. người ta sẽ không có để lại những sai sót như trước nữa ạ. 예, 반드시 철저하게 관리를 할 겁니다. Nhất định sẽ kiểm soát một cách rất là triệt để ạ. 그러니까 이 표를 받는 일은 불가피하게 될 거예요. 표를 받는 일이 불가피하게 반드시 필요하게 될 겁니다. Bởi vậy nên là cái việc mà gắn chip, nhận chip ạ, nó sẽ trở thành một cái việc nhất định cần thiết ạ. 안 그러면 통제가 안 되는데. Còn nếu không ạ, thì sẽ không có thể nào kiểm soát được ạ. 자, 그리고 놀라운 것이 Và một điều kinh ngạc hơn nữa 이 표를 받는 위치입니다. 위치. là trong Kinh Thánh có nói cụ thể đến vị trí nhận con chip ạ. 오른손이나 이마에 표를 받게 하고. Sẽ nhận một dấu trên tay phải hoặc là trên trán ạ. 여러분 왜 오른손이나 이마예요? Tại sao lại là phải là tay phải ạ? 왼손은 안 돼요? Tay trái không được ạ? 어깨는 안 돼요? Tay hay vai không được ạ? 안 돼요. Không được ạ. 예, 반드시 오른손이나 이마에 받아야 돼요. Nhất định là phải nhận một con dấu ở trên tay phải hoặc là ở trên trán ạ. 이거는 1900년 전에 기록된 책이에요. Và mọi người phải biết được 요한계시록. rằng là sách Kinh Thánh Khải Huyền này là đã ghi chép cách đây 1900 năm trước ạ. 예, 1900년 전에 어떤 지식이 있어서 이렇게 구체적인 위치를 기록해 놨을까요? 1900 năm trước thì lấy đâu ra tri thức gì mà có thể ghi chép một cách cụ thể và chi tiết như thế này ạ? 왜 오른손이나 이마에밖에 안 되는지 설명해 드릴게요. Bây giờ thầy sẽ giải thích cho mọi người tại sao lại là chỉ có thể là tay phải hoặc là ở trên trán ạ. 신용카드를 쓸 때는 Khi mà chúng ta
sử dụng thẻ tín dụng ạ, 뒤에 서명을 하게 돼 있어요. thì ở phía đằng sau có phần là chúng ta sẽ phải ký tên ạ. 그렇죠? 여기 은행원도 Đúng 있잖아요. ạ, ở đây có nhân viên ngân hàng đây ạ. 반드시 뒤에 서명을 해야 돼요. Nhất định ở đằng sau phải ký tên ạ. 그리고 사용할 때 Và mỗi khi mà mình sử dụng thẻ ạ, 영수증에다가 사인을 합니다. thì đúng là mình phải ký tên của mình ở trên cái hóa đơn đó ạ. 그게 원래는 직원이 신용카드 주인과 사용자가 맞는지 확인하는 거예요. Vốn dĩ là nhân viên ạ phải xác minh xem là cái người đang quẹt thẻ và cái người chủ thẻ có phải là cùng là một người hay không ạ. 그러니까 이 몸속에 주입된 그런 표를 사용할 때도 Nên là kể cả khi mà sử dụng cái con chip được cấy vào trong cơ thể, 나의 신분을 확인해야 됩니다. nó cũng phải xác minh về nhân thân của người sử dụng ạ. 이게 내 건지 아닌지 어떻게 알아요? Tại vì làm sao mà người ta có thể biết được rằng con chip này chính xác có phải là của người này hay của người khác ạ? 남의 거 뺏어서 쓰는 걸 수도 있잖아요. Có thể là có trường hợp là lấy của người khác và cắm vào của mình, đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng ạ. 그럴 수도 있잖아요. Có thể là như vậy ạ. 한 사람 납치해가지고 Có thể là bắt cóc một người ạ, 칩 빼가지고 cướp lấy con chip ạ, 내 거에다 넣으면 rồi 되잖아요. cấy vào cái của mình ạ. 그럴 수 있잖아요. Có 힘센 thể là như 사람이. vậy. 우리 따이 형제인 같이 힘센 사람이 Những người mà mạnh khỏe như người em Tài có thể sử dụng, đúng không ạ? 그럴 수 있잖아요. Nó cũng có thể bắt cóc người khác, đúng không ạ? 그래서 자기 신분을 확인하는 거예요. Bởi vậy nên là cần phải xác định nhân thân của người sử dụng ạ. 가장 확실한 신분증은 몸이다. Và giấy căn cước chính xác nhất là cơ thể ạ. 나라는 것을 확인할 수 있는 곳이 여러 개가 있어요. Ở trong cơ thể của chúng ta sẽ có một vài bộ phận có thể xác minh về nhân thân của mình ạ. 지문도 있죠. Thứ nhất là vân tay ạ. 근데 지문은 안 돼요. Nhưng mà vân tay thì không được ạ. 닳아서 없어질 수도 Bởi vì 있어요. là vân tay nó có thể là bị mờ đi và không còn nữa ạ. 우리 그 핸드폰 요즘에 페이스 뭐라 그러죠? Face ID. 페이스 아이디로 열잖아요. 그죠? Bình thường dạo gần đây thì chúng ta hay mở điện thoại bằng Face ID, đúng không ạ? 근데 그것도 안 돼요. Nhưng mà dùng cái đấy cũng không được ạ. 왜냐면 그 성형 수술할 수 있거든요. Tại vì cũng có trường hợp là có thể phẫu thuật thẩm mỹ ạ. 그래서 안 됩니다. Nên là cái đấy không được ạ. 가장 확실한 곳은요. Cái nơi chính xác nhất để có thể xác định nhân thân của mình ạ, 눈동자예요. đó chính là đồng tử ạ. 홍채. Là đồng tử mống mắt ạ. 그리고 오른손 정맥이에요. Và là tĩnh mạch trên tay phải ạ. 왼손은 안 돼요. Tay trái không được ạ. 왼손은 가끔씩 같은 사람이 있대요. Bởi vì là thấy bảo thỉnh thoảng ạ, tĩnh mạch ở trên tay trái của một vài người có thể giống nhau ạ. 그런데 이 오른손 정맥은 Tuy nhiên tĩnh mạch ở trên tay phải ạ, 82억 인구가 전부 다 달라요. 8,2 tỷ người trên thế giới không một ai giống nhau ạ. 너무 신기하죠. Rất thần kỳ, đúng không ạ? 그래서 의대생들도 Bởi vậy nên kể cả các sinh viên ngành y ạ, 뼈도 외우고 핏줄도 다 외우잖아요. họ có thể học về các khớp xương rồi mạch máu ạ. 오른손 정맥은 외우지 않는답니다. Tuy nhiên tĩnh mạch ở trên tay phải thì họ không học thuộc lòng ạ. 다 다르기 때문에. Tại vì tất cả đều khác nhau ạ. 자, 여기 보세요. Chúng ta cùng nhìn ở đây ạ. 앞으로는 신용카드를 결제할 때 비밀번호나 서명 대신 홍채 인식으로도 가능해질 전망입니다. 음식점 계산대에 설치된 카메라에 눈을 가까이 가져갑니다. 인증이 되었습니다. 등록된 신용카드 정보로 1초 만에 결제가 끝납니다. 사람마다 제각각인 눈동자, 홍채의 무늬를 비밀번호처럼 쓰는 겁니다. 감사합니다. 안녕히 계십시오. 공항인데요. 오른손 정맥만 인식하면 돼요. Ở sân bay ạ, bây giờ chỉ cần đặt một cái tay phải, nó quét cái tĩnh mạch ở trên tay phải là có thể đi qua rồi ạ. 지금 3터미널 그렇게 만들어 놓은 것 같은데요. Hình như là ở bên sân bay T3 cũng đang làm cái đó rồi, đúng không ạ? 네, 손만 찍으면 돼요. Chỉ cần dùng cái tay quét lên là được ạ. 이게 신분증이거든요. Đây, cái này là cái căn cước công dân của mình 그리고 ạ. 여기에 표만 받으면 되는 Và 거예요. chỉ cần thêm một con chip ở đây nữa là được ạ. 자, 그리고 Và nữa, 매매 수단을 바꾸려면은 để mà có thể thay đổi cái cách thức mua bán ạ, 이 매매를 할 수 있는 기반이 갖춰져 있어야 돼요. vì thì cái nền tảng cơ bản để có thể sử dụng cái phương thức này nó phải được lắp đặt sẵn ạ. 그것을 인프라라고 그러죠, 인프라. Nói chung cái này nó gọi là cái nền tảng chung để có thể sử dụng cái cách thức mua bán này ạ. 지금 전기차를 많이 팔고 있어요. Giống như bây giờ người ta đang bán xe điện rất là nhiều, đúng không ạ? 전기 오토바이. Hay là xe ô tô điện, xe máy điện ạ. 전기차를 잘 팔려면요. Để có thể bán xe máy điện được nhiều ạ, 그 전에 충전소를 만들어야 thì 돼요. trước tiên là phải làm sẵn nhiều những cái nơi sạc điện ạ. 그게 인프라라고요. Cái đó được gọi là cái 기반을 말하는 거예요. cái cơ bản để có 기반 thể 환경. cái điều kiện cơ bản để có thể là bán cái kia, đúng không ạ? 이런 기반 환경이 조성이 안 돼 있으면 Nhưng nếu như mà cái điều kiện cơ bản này nó chưa được hình thành ạ,
전기차는 팔 수가 없어요. thì không có thể nào mà bán xe điện đúng không ạ? 자, 그런데 Thì cũng vậy à? 이 카드를 쓰려고 하면은 Nếu như mà để sử dụng thẻ 반드시 통신이 연결돼 thì 있어야 nhất định 됩니다. là phải liên kết với lại mạng, tức là thông tấn à? 통신이 없는 지역에서는 카드를 못 써요. Với những khu vực mà không có mạng thì không có thể sử dụng thẻ được ạ. 이 칩을 받아도 표를 받아도 Thì cũng vậy, kể cả khi mà gắn con dấu, con chip à? 마찬가지야. Thì cũng vậy à? 인터넷이 연결이 안 되면 Nếu như không có liên kết mạng à? 쓸 수가 없습니다. Thì không có thể sử dụng nó à? 전 세계의 40% 지역이 인터넷이 안 돼요. Có khoảng 40% khu vực ở trên thế giới là không có mạng internet à? 그러면 뭐 유럽만 매매의 수단을 바꿔요? Nếu vậy chỉ có mỗi khu vực châu Âu thay đổi phương thức mua bán thôi à? 아시아만 바꿔요? Hay là chỉ có mỗi khu vực châu Á thay đổi phương thức mua bán à? 아니라니까요. Không ạ. 모든 사람이라고 했잖아요. 모든 사람. Kinh Thánh đã nói là tất cả mọi người à. 그리고 이것은 단지 매매의 수단뿐만이 아니고요. Và cái này nó không phải chỉ dừng lại ở đơn thuần là cái phương tiện để mua bán 이게 đâu ạ. 통제의 수단이거든요. Mà nó sẽ là phương tiện để cai trị, điều khiển à. 한 사람이 Một người à, 한 사람의 세계 통치자가 나타나서 sẽ có một nhà thống trị à, 전 세계를 통제하는 겁니다. và cai trị toàn thế giới à, xuất hiện à. 예. 그러니까 완벽하게 그 위치라든지 그 개개인의 정보가 다 들어가야 돼요. Thì trong những cái thông tin ở con chip này nó sẽ thu thập tất cả những cái như là thông tin cá nhân hay là vị trí à. 그러니까 Và như vậy à, 이 인터넷이 안 되는 곳이 없어야 됩니다. như vậy à, thì phải là không có một nơi nào là không có mạng à. 일부 지역만 바꾸는 게 아니에요. Ở đây không phải là chỉ thay đổi cho một khu vực nhận cái này đâu à, 전 세계를. mà là ở trên toàn thế giới luôn à. 스타링크라는 회사가 있어요. Và hiện nay công ty Starlink à, 스타링크 회사의 목표는요. mục tiêu của công ty Starlink này à, 전 세계에 인터넷을 보급하는 것이다. đó là phổ cập mạng ở trên toàn cầu à. 그래서 Bởi vậy nên à, 인공위성을 쏘아 올려가지고 người ta bắn cái mạng vệ tinh lên nhân tạo à, lên mạng vệ tinh nhân tạo lên vũ trụ à. 내년까지 12,000개의 위성을 쏘아 올린대. Và mục tiêu là cho đến năm sau có thể bắn được 12.000 vệ tinh nhân tạo lên vũ trụ à. 이게 완성이 되면요. Và khi mà hoàn tất xong ạ, 전 세계에 인터넷이 안 되는 곳이 없어져요. thì trên toàn thế giới sẽ không có nơi nào là không có mạng à. 그러니까 다 매매를 할 수 있는 그 기반이 완성이 Là như 된다는 vậy 거예요. thì về mặt cơ bản tất cả nền tảng của cái việc có thể sử dụng thay đổi cái phương thức mua bán này nó 지금 sẽ được 인터넷에 hoàn tất ạ. 들어가면요. Bây giờ vào trong mạng ạ, 위성에 그런 어떤 위성이 어디 위치에 있는지 다 나옵니다. chúng ta đều có thể xem được hiện tại ở bên ngoài trái đất đang có vệ tinh nào ở khu vực nào ạ. 네, 이렇게 많아요, 위성이. Bây giờ có rất nhiều vệ tinh nhân tạo được phóng ra ngoài vũ trụ ạ. 오른손이나 이마에 표를 받게 하고 Nhận dấu ở trên tay phải hoặc ở trên trán. 매매의 수단을 바꾼다고 했습니다. Ở đây Kinh Thánh đã nói rằng sẽ thay đổi phương thức mua bán à. 이게 100년 전의 성경인데요. Đây là sách Kinh Thánh của 100 năm trước à. 이 성경에도 그 내용이 그대로 나와 있어요. Và ở trong sách Kinh Thánh này cũng xuất hiện y chang cái nội dung vừa rồi chúng ta đọc à. 우리 그 이 베트남어 성경은요. Sách Kinh Thánh tiếng Việt này của chúng ta, 이거는 이제 2010년에 다시 나온 거고. cái bản dịch này là cái bản tái bản năm 2010 ạ. 처음에는 1925년에 번역이 됐어요. Bản dịch Kinh Thánh tiếng Việt đầu tiên là vào năm 1925 ạ. 100년 전이에요. Là cách đây 100 năm rồi ạ. 우리가 지금 읽은 이 내용이 Nhưng mà chúng ta đối chiếu cái nội dung này vào ạ, 100년 전 성경에도 그대로 기록돼 thì 있다니까요. chúng ta thấy rằng chỉ riêng cái bản Kinh Thánh được dịch ra cách đây 100 năm trước cũng có y chang cái nội dung này rồi ạ. 400년 전 성경이에요. Đây là sách Kinh Thánh của 400 năm trước ạ. 600년 전 성경이에요. Đây là sách Kinh Thánh của 600 năm trước. 똑같아요, 똑같아. Cũng đều giống nhau ạ. 100년 전 사람들의 모습. Mà đây là hình ảnh của 100 năm trước ạ. 아무것도 기계가 없어요. Không có máy móc, không có gì ạ. 이건 하노이의 흑백 사진이에요. 100년 Đây là 전. hình ảnh đen trắng của 100 năm trước ở Hà Nội ạ. 핸드폰도 없고 Hồi đó là chưa có điện thoại ạ. 전화기도 없습니다. Không có điện thoại hay công nghệ gì ạ. 그런데 이런 시대에 생각해 보세요. Nhưng mà mọi người thử nghĩ xem ạ. 우리가 100년 전 사람이라고 생각해 보세요. Ví dụ như chúng ta là người của 100 năm trước ạ. 기계가 없어요. Thời đấy chưa có máy móc gì ạ. 근데 Thế mà 오른손이나 이마에 표를 받는다? lại là nhận một con dấu ở trên tay phải hoặc là ở trên trán ạ. 그거 어떻게 생각하겠어요? Thời đó mà chúng ta đọc nội dung này thì chúng ta sẽ nghĩ gì ạ? 그러니까 이렇게 생각하는 거예요. Bởi vậy nên người ta ngày xưa đấy nghĩ như thế này đúng không ạ? 엉뚱하게 생각하는 거예요. Nghĩ nó hơi kỳ tí. 근데 실제로 그렇게 됐잖아요. Nhưng mà trên thực tế thì bây giờ mọi thứ nó đã được chuyển đổi như thế này đúng không ạ?
기술이 그만큼 발달했습니다. Kỹ thuật đã phát triển à? 그리고 지금 많은 사람들이 이미 표를 받아서 Và bây giờ 사용하고 있어요. cũng đã có rất nhiều người nhận con chip này và đang sử dụng nó à? 그렇죠? Đúng không ạ? 그리고 오른손이나 이마라고 그랬잖아요. Và Kinh Thánh đã nói là trên tay phải hoặc là trên trán à? 얼마나 정확해요. Chính xác biết bao à? 이 성경은 Sách Kinh Thánh này à? 사람들이 그냥 자기 생각대로 막 쓴 게 아니에요. Không phải là do con người tự viết ra theo suy nghĩ của mình à? 그 1900년 전 사람인데 요한이 Giăng là người viết ra sách Kinh Thánh ở Khải Huyền là sống cách đây 1900 năm trước à? 그 자기 생각대로 마음대로 쓴 것이 지금 이렇게 과학이 발달된 시대에 확인해 보면은 맞을 수가 있겠어요? Liệu rằng Giăng sống cách đây 1900 năm trước có thể viết về một cái việc sẽ xảy ra vào trong thời đại của chúng ta ngày nay mà khoa học đối chiếu nó lại xảy ra đúng như vậy được không ạ? 예, 불가능하죠. Đó là điều bất khả năng ạ. 이거는 하나님이 써주신 책이에요. Bởi vậy nên sách Kinh Thánh là sách do Đức Chúa Trời viết ra. 안 그러면 어떻게 이렇게 구체적으로 우리 시대를 정확히 말할 수 있겠습니까? Chứ làm sao mà có thể miêu tả một cách chính xác về thời đại của chúng ta như vậy ạ? 자, 그리고 이게 무엇인지가 나와 있어요. Và ở trong này có nói về cái này nó là cái gì ạ? 이 표가 뭐냐? Ở trong này có nói cái con dấu này nó là gì ạ? Con 요한계시록 chip này là gì 13장 ạ? 18절에 보시면은 Ở trong sách Khải Huyền đoạn 13 câu 18 ạ. 지혜가 여기 있으니 총명 있는 자는 그 짐승의 수를 세어보라. 그 수는 사람의 수니 666이니라. Ở trong này có nói trong trường hợp này cần có sự khôn ngoan, ai là người hiểu biết hãy tính ra số của con thú vì đó là con số tiêu biểu cho tên một người, số của nó là 666. 666이다. Ở đây có nói đến con số 666 à? 자, 이게 뭐냐면요. Nó là gì ạ? 생체 칩을 뭐라고 그랬어요? 몸속의 바코드라고 그랬습니다. Con chip sinh học này nó được gọi là gì ạ? Là mã vạch của cơ thể à? 바코드는 뭐예요? Mã vạch là gì ạ? 바코드가 Mã 이거거든요. vạch chính là cái này à? 자, 이 바코드도 여러 가지 종류예요. Mã vạch nó cũng có rất là nhiều kiểu à? 이렇게 길다란 것도 있고요. Có cái dài ngoằng à? 예, 숫자가 안 나오는 것도 Cũng 있고요. có cái là nó không hiện ra số à? 여러 가지거든요. Có rất là nhiều cái kiểu mã vạch à? 근데 특별히 우리 시대에 많이 쓰는 바코드는 Nhưng mà cái kiểu mã vạch mà được sử dụng nhiều nhất trong thời đại của chúng ta 이 바코드예요. đó là kiểu mã vạch này à? 이게 IBM이라는 회사에서 만든 건데요. Cái mã vạch này được sản xuất bởi công ty IBM à? 다 이 숫자가 다르죠. 이게 Cái số 숫자예요. của trên mỗi vạch đều khác nhau đúng không ạ? 요 바, Cái 요 바. cái vạch này à? 이게 육자거든요, 육자. Cái vạch này nó là biểu thị của số 6 à? 여기 육자라는 뜻이에요. Cái này có nghĩa là số 6 à? 근데 양쪽에 그리고 중간에 Nhưng ở hai bên và ở giữa 육자가 있죠. nó đều có số 6 đúng không ạ? 그래서 이것을 666 바코드 시스템이라고 하는 거예요. Bởi vậy nên đây được gọi là hệ thống mã vạch 666 à? 왜냐하면 육자가 가운데 양쪽에 있기 Bởi vì 때문에. nó có số 6 ở giữa và số 6 ở hai bên ạ. 자, 이 칩은요. Và con chip này ạ, 이 바코드는 이제 코드 체계입니다. 코드 체계. 코드. 숫자의 체계입니다. nó là cái nó là một dãy số ạ. 바코드가 이제 국가 코드, 회사 코드, 물건 상품 코드 이렇게 돼서 구성이 돼 있는 Nó 거예요. được cấu thành ở trên mã vạch, nó được cấu thành trước tiên là cái mã quốc gia, rồi mã công ty, rồi mã sản phẩm ạ. 숫자예요, 숫자. Nó là dãy các số ạ. 근데 요거를 Và cái này ạ, 칩으로만 만들면 돼요. nó chỉ cần chuyển đổi qua chip là được 그럼 ạ. 바코드랑 똑같은 거예요. Nó giống như là mã vạch luôn ạ. 그리고 그것이 몸속에 들어오는 거예요. Và cái đó nó sẽ được cấy vào trong cơ thể ạ. 그래서 지혜 있는 사람은 이 숫자를 세어보라고 그랬잖아요. Và vậy nên trong sách Kinh Thánh có nói rằng ai khôn ngoan hãy đếm số của con thú đúng không ạ? 이게 666. 이게 아마 바코드 시스템일 거예요. Và cái số 666 này có lẽ nó sẽ là mã vạch đấy ạ. 그래서 이 성경에 있는 그 말씀들이요. 지금 우리 시대에 다 이루어지고 있어요. Những lời ở trong sách Kinh Thánh nó đang đều được ứng nghiệm ở trong thời đại của chúng ta rồi ạ. 더 자세히 배우잖아요. Và nếu như mà chúng ta học kỹ hơn nữa, 더 자세히 꼼꼼하게 뜯어보잖아요. chúng ta mà phân xẻ ra kỹ lưỡng hơn nữa mà 그러면 học 더 확실하게 알 수 thì 있어요. chúng ta sẽ càng biết một cách chính xác hơn nữa. 성경이 사실이다. Đó là sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 이건 사람이 쓸 수가 없다. Sách này con người không thể ghi chép ạ. 그래서 꼭 그렇게 하시기 바랍니다. Bởi vậy nên nhất định mong rằng mọi người hãy làm như vậy ạ. 시간을 조금 더 내셔가지고 Chúng ta dành thêm ít thời gian nữa. 성경이 사실인지 아닌지를 확실하게
밝혀내셔야 Chúng 됩니다. ta phải phát hiện một cách chính xác xem là sách Kinh Thánh có phải là sự thật hay không ạ? 왜요? Tại vì sao ạ? 성경이 사실이라면 Tại vì nếu như sách Kinh Thánh là sự thật ạ, 천국과 지옥이 있는 thì tức 거예요. là có thiên đàng và địa ngục ạ. 영원한 지옥이 있는 겁니다. Tức là có địa ngục đời đời ạ. 성경이 사실이 아니면 Nếu như sách Kinh Thánh không phải là sự thật ạ, 있는지 없는지 모르죠. thì mình không biết là có hay không cái kia, đúng không ạ? 그러니까 성경이 사실이냐 아니냐 이걸 계속 우리가 배우는 거예요. Và 생각해 vậy nên 보는 là 거예요. chúng ta liên tục suy nghĩ xem ạ, đối chiếu xem là sách Kinh Thánh có phải là sự thật hay không đấy 네, ạ. 성경이 사실이면 문제가 있습니다. Bởi vì nếu như sách Kinh Thánh là sự thật thì chúng ta đang gặp vấn đề ạ. 내일은요. Ngày mai ạ, 성경에 기록된 예언의 말씀 조금만 더 배우고 thầy sẽ chia sẻ thêm một chút nữa về những chuyện xảy ra ở trong tương lai ạ. 예, 그리고 가장 중요한 말씀을 이제 드릴 거예요. Và thầy sẽ chia sẻ cái nội dung quan trọng nhất ạ. 이 뭐 중요하고 관심 있는 것은 뭐냐면 나랑 관련된 일을 말하는 거예요. Cái gì quan trọng và mình mới có mối quan tâm ạ? Nó phải là những cái việc liên quan với mình đã. 뭐가 중요한 일이에요? Cái việc gì là việc quan trọng ạ? 나랑 관련된 일이 Cái 중요한 việc phải 거예요. nó phải có liên quan đến mình thì nó mới quan 내 trọng 일이 ạ. 중요하고 Thường thì cái việc của mình mới là quan 우리 trọng ạ. 가족의 일이 중요하잖아요. Việc của gia đình mình mới là quan trọng ạ. 이 성경은요. Sách Kinh Thánh ạ, 100% 나랑 관련이 있습니다. nó có liên quan 100% với cá nhân mình ạ. 우리 영혼을 위해서 꼭 필요한 책이에요. Đây là cuốn sách nhất định cần thiết cho linh hồn của mình ạ. 그래서 우리 개인에 대한 이야기들을 좀 배워보도록 할 겁니다. Ngày mai thầy sẽ chia sẻ nội dung liên quan đến cá nhân của mỗi người ạ. 예, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 성경의 예언들을 통해서 Thông qua những lời tiên tri ở trong sách Kinh Thánh, 우리가 성경의 사실임을 확인할 수 있습니다. chúng con đã có thể kiểm chứng sách Kinh Thánh là sự thật. 우리에게 지혜로운 마음을 주셔서 Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng khôn ngoan 성경을 받아들일 수 있도록 để cho chúng 도와주시옵소서. con có thể tiếp nhận sách Kinh Thánh. 내일과 모레 이어지는 모든 말씀들 놓치지 아니하고 Vậy xin Chúa hãy 들을 giúp 수 đỡ 있도록 để cho chúng 도와주시옵소서. con có thể lắng nghe và không có bỏ lỡ lời Kinh Thánh sẽ được rao giảng vào ngày mai và ngày kia. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhờ danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.